Tôi bị đưa tới thành phố chết ở thế giới khác. Với nụ cười nham hiểm trên khuôn mặt nhợt nhạt tỏa sáng dưới ánh trăng, người đàn ông chìa ngón cái ra bên đường, ngón cái dài và nhọn một cách bất thường. Làn da của ông ta trắng như một tờ giấy và nụ cười to toét của ông ta toét rộng đến tận mang tai. Đôi mắt hắn dõi theo tôi đi qua, giống như hai vết dầu đen bóng dưới đèn đường. Tôi không dừng lại. Tôi thậm chí không nói chuyện với người đàn ông đó, nhưng chuyện đó sẽ lại xảy ra. Mọi thứ đã trở nên kỳ lạ. Ngày hôm đó, vào năm 2019, dường như khá bình thường, tôi đã đi làm ca đêm ở một nhà kho. Họ trả cho tôi khá, $20 một giờ, nên việc đi lại 30 phút mỗi chiều không làm tôi bận tâm. Tôi chắc chắn không có công việc kho bãi nào được trả lương cao hơn ở thị trấn của mình. Một thị trấn nơi những khu rừng rộng lớn chiếm phần lớn diện tích đất đai. Lúc 2 giờ 25 sáng, tôi rời khỏi chỗ làm, lái xe về nhà trên những con đường quê mà tôi đã đi hàng nghìn lần trước đây. Đó là một con đường thẳng dẫn tới thị trấn của tôi. Một con đường trải nhựa quanh co, băng qua vô số cánh đồng ngô và thuốc lá, mùi phân xộc vào không khí và len lỏi qua các lỗ thông hơi. Tôi mở một chút nước hoa trong xe, như tôi vẫn thường làm, tỏa ra mùi vani dễ chịu trong xe, khiến mùi hôi thối của phân bón cũ bay đi. Nhưng đến 2 giờ 50 sáng, tôi nhận ra có điều gì đó không ổn. Đầu tiên, lẽ ra tôi phải thấy những ngôi nhà rồi. Nhưng con đường cứ kéo dài mãi, hoàn toàn tối tăm, những cánh đồng trải dài đến tận chân trời ở mọi hướng. Cuối cùng tôi nhận ra mình đang đi vòng tròn. Tôi lại thấy cái cây chết khổng lồ ở bên phải, những cành trơ trụi của nó vươn lên bầu trời không một gợn mây. Tôi tính quay xe và cố gắng đi ngược lại con đường mình đã đến, nhưng tôi biết mình đang đi đúng đường. Vì vậy, tôi tiếp tục đi thẳng, và sau vài phút, tôi lại thấy người đàn ông xin đi nhờ trước đó. Làn da của ông ta trông hoàn toàn trắng bệch và xanh xao, mỏng như giấy căng ra trên khuôn mặt kỳ quái, không giống con người. Nụ cười to toét của ông ta dường như kéo dài đến tận mang tai, và tôi thấy ngón tay cái dài ngoằng ngoèo của ông ta chìa ra khi tôi đi ngang qua. Có mà điên mới cho hắn lên xe, tôi tự nhủ và bật radio. Nhưng tôi đã kiểm tra gương chiếu hậu vài lần, tim tôi đập nhanh hơn mỗi lần nhìn lại. Tôi thấy hắn nhìn chằm chằm về phía tôi, vẫn nở nụ cười to toét. Tay chân hắn trông gầy gò và xoắn lại, quá dài, các khớp uốn cong theo những cách và những chỗ mà tay chân người bình thường không thể. Hắn ta mặc một chiếc áo sơ mi kaki trơn và quần kaki. Lúc đó tôi không nhận ra, nhưng đó là đồng phục của các trại giam và nhà tù trong khu vực, ít nhất là dành cho những tù nhân có mức độ nguy hiểm thấp. Những người không cần mặc bộ áo liền quần màu đỏ hoặc cam của những kẻ có khả năng trốn thoát, hoặc những kẻ bị nghi ngờ hoặc kết án tội nghiêm trọng. Ánh đèn đường nhấp nháy khi tôi nhìn lại, chớp tắt nhanh chóng, chiếu sáng hình bóng của hắn trong ánh sáng rợn người. Với mỗi lần chớp, tôi thấy khuôn mặt hắn biến đổi, nụ cười biến thành cái cau mày đầy căm hận và điên loạn. Tôi lái xe nhanh hơn, cố gắng chạy trốn khỏi hắn. 5 phút sau, tôi lại nhìn thấy hắn ngay trước xe tôi. Con đường đi thẳng, nhưng bằng cách nào đó, hắn lại vượt lên trước tôi. Ánh đèn nhấp nháy nhanh hơn khắp con đường, và nụ cười của hắn đã quay trở lại, trông thậm chí còn đáng sợ hơn trước. Răng của hắn ta trông quá sắc, và dường như có quá nhiều răng trong cái miệng rộng bất thường đó. Khi tôi lái xe chậm rãi ngang qua hắn, tim đập thình thịch trong lồng ngực, cả thế giới tối sầm lại, và tôi đạp phanh gấp. Đèn xe của tôi tắt đột ngột, cả đèn đường cũng vậy. Ánh sáng xung quanh từ các vì sao và mặt trăng biến mất dưới những đám mây đen dày đặc che phủ đến tận chân trời. Tôi nghe thấy tiếng bước chân nhẹ nhàng trên vỉa hè. Động cơ vẫn chạy, nhưng ngay cả trong xe, đèn cũng đã tắt. Radio tắt và đồng hồ đo ngừng hoạt động. Có điều gì đó không ổn bên trong xe, không chỉ ở khía cạnh máy móc. Một cảm giác kinh hoàng. Khi đèn đường, đồng hồ đo và đài cùng bật sáng trở lại, tôi nhìn thấy người đàn ông ngồi trên ghế hành khách của mình, vẫn nở nụ cười to toét rùng rợn đó trên khuôn mặt. Theo như tôi thấy hoặc nghe, thì cánh cửa chưa bao giờ mở hay đóng. Cứ như hắn đã dịch chuyển vào xe từ vị trí bên cạnh cửa ghế phụ. Nhưng có lẽ đó chỉ là trò đánh lừa của tâm trí và bóng tối. Có lẽ. Cảm ơn vì đã giúp tôi, hắn nói bằng giọng thấp, đầy chế nhạo. Anh không biết có bao nhiêu người chỉ lái xe qua và từ chối giúp đỡ đồng loại của mình khi gặp khó khăn đâu. Ông muốn gì? Tôi hạ giọng thì thầm những lời đó.
Tôi ước mình có một con dao hoặc bình xịt hơi cay hay cái gì đó có thể mang lại cho tôi lợi thế. Tôi cảm thấy trần trụi. Tôi chỉ cần đi nhờ một chuyến đến lối ra tiếp theo thôi. Bạn tôi ơi, hắn nói. Đây không phải là đường cao tốc, tôi nói. Không có lối ra nào cả. Đây chỉ là một con đường quê ngẫu nhiên và tôi thậm chí còn không biết chắc mình đang ở đâu. Tôi không biết làm sao điều đó có thể xảy ra vì tôi đi đường này về nhà hàng ngày, nhưng luôn có những lối ra khi ta cần chúng trong cuộc đời, hắn nói, và tôi cần một lối ra ngay bây giờ. Đi thẳng về phía trước, và khi thấy lối ra đến thị trấn Rusty, hãy đi theo nó. Tôi sẽ để anh đi nếu anh làm vậy. Tôi sẽ để anh sống. Nhưng nếu không... Hắn quay sang tôi, lại nở nụ cười tôi toét. Nhìn bộ mặt xảo quyệt, không giống con người của hắn. Nghe những lời hắn nói, một đoạn trong bài thơ cũ của Robert Browning lần đầu tiên tôi được nghe ở trường đại học hiện lên trong tâm trí tôi. Suy nghĩ đầu trong tôi, hắn từng lời gian dối. Trong đôi mắt quỷ quyệt, kẻ xảo trá đang nhìn. Rình xem tôi phản ứng, liệu tôi có mảy tin. Đôi môi không che giấu, một nụ cười danh mãnh, kìm nén niềm hân hoan khi theo đuổi ghi bàn. Trong niềm vui ẩn giấu, có thêm một nạn nhân. Hắn còn làm được gì khi kế hoạch đã có, còn có thể làm gì khi cái bẫy đã giăng? Hỡi những kẻ du hành, những kẻ tin vào hắn, hỏi xin một con đường. Trong tiếng cười điên dại, vang lên như tê tái, chiếc gậy không nương tay như là trò tiêu khiển trên con đường bụi bặm. Nhìn vào đôi mắt đó, tôi có cảm giác bài thơ như được viết về chính gã đàn ông này. Tôi lái xe về phía trước, và người đàn ông thò tay vào túi. Tôi căng thẳng, mong chờ một con dao hoặc một khẩu súng, nhưng hắn ta lôi ra một cái túi nhỏ. Đó là cái gì vậy? Tôi lo lắng hỏi và nhìn sang. Trước sự ngạc nhiên của tôi, một biển báo lối ra đã xuất hiện cách vài trăm mét. Người đàn ông nhợt nhạt ném cái túi từ tay này sang tay khác. Những ngón tay dài ngoằng ngoằn ngoèo của hắn chộp lấy nó trong không trung, giống như một con cóc bắt ruồi. Chỉ là vài thứ quý giá mà tôi thích giữ bên mình, hắn nói. Chúng ta sẽ cần những thứ này ở nơi chúng ta đến. À mà này, tên của anh là gì? Nếu chúng ta sẽ là bạn đồng hành, chúng ta nên giới thiệu về nhau. Suy cho cùng thì đó cũng là tục lệ cơ bản ở mọi thế giới mà. Phía trước, tôi có thể nhìn thấy tấm biển. Đến thị trấn Rusty, còn cách 5 dặm. À, Rusty thân yêu, người đàn ông nói. Đó là một nơi tuyệt vời. Anh sẽ không bao giờ thấy một nơi nào khác giống như vậy. Tôi đảm bảo với anh. Nhân tiện, tên tôi là Foras. Tôi là một nhân vật khá quan trọng ở nơi tôi đến. Anh thấy đấy. Anh sẽ vui vì đã dừng lại và giúp tôi. Tôi đảm bảo điều đó. Hắn cười, một âm thanh chói tai, the thé làm máu tôi lạnh buốt. Đúng không, Jason? Tôi gật đầu. Tôi không hề ngạc nhiên khi hắn đã biết tên tôi. Rõ ràng, hắn đã chờ đợi tôi và chỉ mình tôi. Tôi không biết vì sao, nhưng tôi cảm thấy mình sẽ sớm biết thôi. Tôi bật đèn xi nhan khi chúng tôi tiến gần lối ra. Mặc dù tôi không thấy một chiếc xe hay con người nào trên đường suốt hơn 1 tiếng rưỡi qua. Khu rừng nhanh chóng lùi xa, nhường chỗ cho những ngôi nhà và tòa nhà bị phá hủy. Bóng tối xung quanh chúng tôi nhảy múa. Khi đèn pha chiếu sáng, những chiếc xe tăng rỉ sét với phần trên bị thổi bay và những chiếc xe bị cháy đen. Bộ khung của chúng đứng bên lề đường như những nón, người lính gác, kính an toàn vỡ nát và mảnh vụn văng khắp đường. Đây là nơi nào? Tôi hỏi kinh hãi. Cứ lái đi, người đàn ông nói. Tại một số điểm, con đường bị thu hẹp lại nhiều so với đống đổ nát, đến nỗi tôi phải giảm tốc độ xuống còn vài chục km/h, cố gắng len lỏi qua những thiệt hại khủng khiếp đã tàn phá thành phố này. Ở phía xa, tôi nhìn thấy bóng của những tòa nhà chọc trời, đen kịt trên nền trời tăm tối nhiều mây. Không có ánh đèn trong các tòa nhà. Những thi thể treo lơ lửng từ các cột đèn chết chóc, không còn ánh sáng khi chúng tôi tiến gần đến trung tâm thành phố. Chẳng mấy chốc, cả con đường chính biến thành một đống đổ nát, và chiếc xe của tôi không thể đi xa hơn trên con đường đó. Những gì còn lại của một chiếc máy bay chiến đấu lấp lánh dưới ánh đèn ô tô của tôi, những mảnh vỡ nằm rải rác, vặn vẹo và cháy đen khắp mọi nơi trên đường. Xác của chiếc máy bay trộn lẫn với những chiếc xe bị cháy rụi và những chiếc xe tăng bị phá hủy, tạo nên một rào chắn gần như không thể vượt qua, trừ khi ai đó đi bộ và có thể trèo qua đống đổ nát. Foras chỉ vào một con đường phụ, cười to toét. Tôi rẽ xe sang trái
và ánh đèn chiếu lên một nỗi kinh hoàng mà tôi chưa bao giờ tưởng tượng được. Sinh vật sống đầu tiên tôi nhìn thấy ở vùng đất hoang tàn tận thế này. Tôi nghĩ mình đã nhìn thấy một cậu bé trong giây lát, nhưng có gì đó sai sai. Da của nó sáng lên màu đỏ rực, như thể bị viêm nhiễm, và nó bò ngược trên 4 chi, đầu lộn ngược, tay vặn vẹo trước mặt trong khi ngực căng ra phập phồng. Tôi chưa từng thấy thứ gì như thế, ngoại trừ trong những bộ phim như The Exorcist, và tốc độ mà nó di chuyển trong tư thế vặn vẹo đó làm dấy lên những đợt sợ hãi chạy qua cơ thể tôi. Mắt thằng bé tập trung vào đèn pha của ô tô, và nó rít lên to, đến mức tôi có thể nghe thấy qua cửa sổ đóng kín. Nó tiến về phía trước, vặn vẹo và quằn quại, các khớp uốn cong theo những cách mà không một chi nào của con người có thể làm được. Đầu nó vặn ra sau đến mức trông như cổ, nó đáng ra phải gãy. Nhưng chính đôi mắt phản chiếu ánh sáng của đèn pha mới thực sự làm tôi kinh hãi. Chúng trông như được bao phủ trong một lớp màng đẫm máu, một lớp màng dày màu đỏ bầm chảy ròng ròng những chất lỏng kỳ lạ xuống mặt nó. Dưới lớp màng đó, tôi gần như có thể thấy hình dạng mơ hồ của đôi mắt, nhưng nó giống như nhìn xuống một cái giếng sâu không đáy, ngoại trừ phản chiếu những bóng hình hay những hình ảnh thoáng qua. Nó nhảy lên bằng 4 chi, bay qua không trung và đáp phịch lên kính chắn gió của tôi. Tôi bắt đầu hét lên, "Foras, làm gì đó đi." Tôi hét lên, nhưng khuôn mặt trắng bệch, phi nhân tính của hắn ta không chút bối rối. Trong cơn hưng phấn, do adrenaline tăng vọt, tôi thấy hắn vẫn giữ cái túi nhỏ trong tay. Thở dài, hắn mở nó ra, tháo sợi dây rút. Tôi nghe thấy những âm thanh nhỏ phát ra từ bên trong. Ngẩng đầu lên, tôi thấy mặt thằng bé gần như áp sát vào kính chắn gió, nhìn thẳng vào tôi. Đôi mắt chỉ cách tôi vài chục cm qua tấm kính mỏng, nhìn tôi với sự căm thù và thèm khát tột độ. Nó nghiến răng, hàm mở ra và đóng lại. Sau đó, tôi thấy bàn tay nhỏ bé màu đỏ của nó giơ lên và bắt đầu đập vào kính chắn gió. Không biểu lộ bất kỳ đau đớn nào, nắm đấm của nó va vào tấm kính trước mặt tôi. Một vết lõm hình tròn xuất hiện, tiếng uịch lớn khiến tôi giật mình, nhảy dựng lên suýt đập đầu vào nóc xe. Những vết nứt lan ra như mạng nhện. Nó lại giơ tay lên, đấm mạnh, giận dữ, nhổ nước bọt và rít lên. Khi tay cậu ta đập xuống, tôi nghe thấy kính chắn gió vỡ vụn khi cậu ta đập vào đúng chỗ đó một lần nữa. Như thể đang quay chậm, tôi nhìn thấy mạng lưới các vết nứt kéo dài và dày lên khi kính an toàn vỡ ra, khiến các mảnh vỡ bay khắp người tôi, Foras và bên trong xe. Foras không còn cười nữa. Vẻ cau có của hắn khiến hắn trông hoàn toàn điên loạn. Chiếc túi đã mở ra và từ trong đó hắn lấy ra một viên sỏi, không lớn hơn cục tẩy bút chì. Viên sỏi dường như tỏa ra màu sắc và ánh sáng, gần giống như đá opal, nhưng ánh sáng từ viên đá này dường như phát ra từ bên trong nó. Những cầu vồng đủ màu sắc lung linh trong viên đá, không ngừng cuộn xoáy và hòa quyện. Thằng quỷ nhỏ bắt đầu thò tay vào trong xe và tôi bắt đầu la hét. Những ngón tay của nó trông như bị gãy và vặn vẹo. Tôi còn thấy móng tay của nó đã chuyển sang màu đen, với những vết máu khô và bụi bẩn bám sâu bên dưới chúng. Mùi cơ thể nó ở quá gần khiến tôi muốn ói mửa. Cái mùi đó như thể nó hiện diện hữu hình trong xe, một chua chát đặc quánh, thối rữa bốc ra từ da thịt kỳ lạ của thằng bé. Foras chụp lấy bàn tay ngay khi nó tiến gần đến cổ họng tôi. Bàn tay trắng bệch của Foras giật lấy nó một cách mờ ảo, di chuyển nhanh hơn khả năng của con người, và với một tiếng rắc khủng khiếp, tôi nghe thấy tiếng xương gãy khi hắn ta vặn bàn tay về phía sau, cho đến khi nó gần chạm vào cánh tay của thằng nhóc. Những mảnh xương gãy nát và chọc qua da, làm những giọt máu đỏ thẫm bay tứ tung. Sau một lúc im lặng hoàn toàn, thằng bé phát ra một tiếng hét khiến cả xe rung chuyển. Tôi bịt tai lại khi phần kính còn lại trong ô tô của tôi vỡ tan dưới tiếng ồn chói tai. "Chú ơi, làm nó im đi!" Tôi cố hét lên với Foras, nhưng tôi thậm chí không thể nghe được lời của chính mình. Nếu tình trạng này kéo dài hơn nữa, tôi chắc chắn màng nhĩ của mình sẽ nổ tung. Tôi bịt tai chặt hơn, nhưng đúng lúc đó, Foras kéo thằng bé về phía hắn bằng cánh tay bị gãy và giơ viên đá nhiều màu sắc lên mặt nó. Tay còn lại, hắn tóm lấy cổ họng thằng bé và bóp nghẹt, khiến khí quản nó bị tắc nghẽn. Tai tôi ù đi trong sự im lặng đột ngột. "Con trai ơi là con trai!" Foras mỉm cười nói bằng giọng điệu của một người cha. "Mày chọn nhầm xe để tấn công rồi." Hắn ta bóp chặt hơn, và khuôn mặt vốn đã đỏ bừng của thằng nhỏ lại càng trở nên sẫm màu hơn. Nó cố gắng cào và cắn Foras, nhưng nhanh chóng bị mất sức.
Khi cơ thể nó rũ xuống mềm oặt, Forrest đưa viên đá óng ánh kỳ lạ lên miệng nó. Tôi nhìn thấy thứ gì đó từ thằng bé chuyển vào viên sỏi, nhưng tôi không chắc đó là gì. Nó trông giống như một cái bóng đang chạy, hoàn toàn đen kịt và không thể xuyên thấu. Nó chạy theo dòng, những dòng nước đen cuộn xoáy và xoắn lại khi viên sỏi hấp thụ hết dòng nước đó. Thằng bé trông như bị rút cạn cả người, da dính chặt vào cơ thể, thịt bốc hơi trước mắt tôi. Cuối cùng, trông nó giống như một bộ xương khô với làn da mỏng như giấy. Forrest dễ dàng ném nó về phía trước, cơ thể nhẹ nhàng bay vút lên không trung và rơi xuống trên một chiếc xe máy màu đen nằm nghiêng giữa đường. Tôi nhìn qua và thấy vừa kinh ngạc vừa kinh hãi rằng viên đá đã thay đổi. Màu trắng đục trước đây của nó đã không còn nữa. Giờ đây, những dòng chảy màu đen và đỏ thẫm tràn ngập trong viên đá, vẫn vặn xoắn và chuyển động không ngừng, nhưng không còn ánh sáng óng ánh tuyệt đẹp mà nó đã chiếu sáng trước đó. Cái gì? Nơi này là gì vậy? Tôi hỏi, điều duy nhất tôi có thể nghĩ đến. Tôi không ngờ Forrest sẽ trả lời thành thật. Tôi biết hắn ta có thể sẽ giết tôi ngay khi chúng tôi đến nơi nào đó. Nhưng hắn đã làm tôi ngạc nhiên và kể cho tôi nghe một câu chuyện mà sau này tôi xác nhận là có thật. Tôi đã nói với anh rồi mà, đây là thị trấn Rusty, hắn nói. Ở đất nước Victoria. Đó là một câu chuyện khá dài, tôi rất tiếc phải nói vậy và tôi không có thời gian để kể hết cho anh nghe. Tôi có thể kể cho anh gọi nó là gì trong thế giới của anh, phiên bản tóm tắt à? Tôi nói một cách không chắc chắn. Hắn ta nhìn xuống viên đá vẫn còn trong tay và bằng một cú lật ngón tay khéo léo, ném nó lên không trung và nhìn nó rơi hoàn hảo vào chiếc túi nhỏ đang mở trên tay kia. Hắn buộc lại rồi bỏ lại vào túi, quay sang tôi và cười tô toét. Đây là một câu chuyện khá buồn cười, hắn nói. Ý tôi là, ít nhất với tôi, vài tỷ người chết, số còn lại tị nạn trong một thế giới đang hấp hối, không thể nhận ra. Hắn ta cười vì điều này. Tôi đoán mọi chuyện bắt đầu với một người là tướng Matheson. Ông ta lên nắm quyền ở Victoriat trong một cuộc đảo chính. Trong thời kỳ siêu lạm phát và tình trạng thất nghiệp đè nặng, người dân biểu tình khắp nơi và người vô gia cư tràn ngập đường phố. Cư dân Victoria nói chung ủng hộ ông ta vì tình hình đất nước đã quá khủng khiếp đến mức họ nghĩ rằng nó không thể tệ hơn được nữa. Thật mỉa mai, theo một cách nào đó, phải không? Vậy là tướng Matheson bắt đầu sửa chữa nền kinh tế bằng cách phát động chiến tranh. Nền kinh tế thời chiến đòi hỏi vô số xe tăng, binh lính, máy bay, tên lửa và mọi thứ khác. Điều này đã tạo ra việc làm mới. Ông ta tấn công Vương quốc Trung Quốc với tuyên bố rằng họ đã chiếm các hòn đảo hợp pháp ở Biển Đông từ đồng minh của Victoria trong khu vực. Trong khi đó, ở quê nhà, ông ta cũng bắt đầu tuyển mộ những người đàn ông để điều hành các trại cũng như truy bắt và tiêu diệt tất cả những kẻ bất hảo. Ông ta bắt đầu với những người nghiện ma túy và nghiện rượu, những người vô gia cư, người tâm thần, tội phạm và bất cứ ai khác có vẻ không phù hợp với đất nước mới vĩ đại của ông ta. Những người đàn ông tự gọi mình là người hầu sắt. Họ sẽ kéo người ta ra khỏi đường phố và giải đi, không bao giờ được nhìn thấy nữa. Trên thực tế, những người hầu sắt sẽ đưa họ vào phòng giam hoặc xe buýt vận chuyển và cho họ tất cả nước có pha carfentanil và endorphin liều cao. Cả hai đều vô vị và cực kỳ nguy hiểm. Sau đó, họ đốt xác những người này trong các hố lộ thiên. Bằng phương pháp này, họ đã giết chết hàng chục triệu người và nền kinh tế phát triển mạnh mẽ. Mọi người đều vui vẻ, mọi người đều có việc làm và mọi vấn đề dường như đã biến mất chỉ sau một đêm. Một thành công thực sự phải không? Một kết thúc có hậu. Chà, mọi chuyện lại không hẳn là thế. Hóa ra, Vương quốc Trung Quốc đã phát triển một loại bom mới kỳ lạ, không phải bom hạt nhân mà là loại sử dụng phản vật chất làm vật liệu nổ. Nó có sức công phá mạnh hơn nhiều so với bất kỳ quả bom hydro nào từng được phát triển, hoặc ít nhất họ đoán vậy. Nhưng phản vật chất quá đắt và khó sản xuất nên họ không thể chạy thử. Họ lấy quả bom đầu tiên và thả nó xuống trung tâm Victoria gần thành phố Rusty, nơi chúng ta đang ở hiện nay. Phản vật chất đã kích hoạt ngay khi nó chạm vào bề mặt và được giải phóng khỏi vỏ bọc. Sau đó là một vụ nổ, một cái hố khổng lồ ăn sâu vào lòng đất. Một đám mây hình nấm đen bay lên tận mây, mặt đất rung chuyển. Nhưng khi làn khói tan đi, có vẻ như quả bom phản vật chất không đạt được hiệu quả như dự kiến. Hầu hết thành phố vẫn đứng vững. Nhưng cái hố đó,
Cái hố đó có những thứ kỳ lạ bên trong, nhưng người ta sớm phát hiện ra. Thực sự là những thứ rất kỳ lạ. Chúng bắt đầu bò và tràn ra khỏi hố, như thể một đường hầm dẫn đến một thế giới khác đã được mở ra. Và có lẽ nó đúng là đã được mở ra. Không có cái gọi là có lẽ. Tôi tự nghĩ khi cho chiếc xe đã bị phá hủy chạy tiếp và tiến vào một thành phố chết. Tuyệt vọng, tôi liếc nhìn Forrest. Dường như hắn cũng đang nhìn lại tôi, mặc dù ánh mắt liên tục liếc về phía con đường. Tôi nhìn thấy ánh đèn pha phản chiếu những con mắt lạ lùng trong những con hẻm và tòa nhà, nhưng mỗi khi tôi quay lại nhìn thì chỉ còn lại những cái bóng. Tôi đã thắt dây an toàn, còn Forrest thì không. Chắc hẳn hắn đã cảm thấy tự tin vào khả năng của mình và không quan tâm đến một vụ tai nạn ô tô. Tôi biết hắn ta có quyền lực nên nhanh chóng lên kế hoạch tự xét. Tôi tăng tốc cho xe. Phía trước, tôi thấy một cột đèn với một xách chít khô héo từ lâu treo lủng lẳng bằng một cái thòng lọng đang mục nát. Tôi cố gắng căn chỉnh phía ghế phụ của xe thẳng với cột kim loại. Tôi nín thở, nhắm mắt lại khi xe còn cách vài mét cuối cùng, vẫn tăng tốc, động cơ gầm rú. Tôi không thể đi quá 40 dặm một giờ, nhưng nó đã khiến Forrest bay qua kính chắn gió vỡ vụn. Túi khí bên phía tài xế bung ra, đập vào mặt tôi mạnh đến nỗi tôi thấy mấy ông trời. Tôi cảm thấy mờ áo tuôn ra từ mũi và thế giới dường như tối sầm trong vài giây. Động cơ rít lên, phun ra chất làm mát và dầu hộp số thành những cột hơi nước lớn đọng lại dưới xe. Sau khi lấy lại ý thức, tôi nhìn lên và thấy Forrest. Hắn nằm trên nắp capo xe, rên rỉ và cua tay theo vòng tròn vô nghĩa. Mờ áo chảy ra từ vết cắt sâu trên đầu và tràn ra ướt đẫm khuôn mặt không giống con người kia. Hắn đã không còn cười nữa. Loạng choạng với những ngón tay run rẩy, tôi tháo dây an toàn và mở cửa tài xế, ngã xuống mặt đường nứt nẻ bên dưới. Tôi thở dốc, rồi với ý chí đột ngột bùng lên, tôi đẩy mình đứng dậy. Forrest vẫn lẩm bẩm những âm thanh khó hiểu, dường như không biết mình đang ở đâu. Tôi nghe thấy hắn ta lặp đi lặp lại những điều vô nghĩa. Anh, man. Những ngón tay vặn vẹo nắm và thả. Tôi đã nghĩ đến việc bóp chít hắn ngay lúc đó, trong khi hắn còn yếu và không có khả năng tự vệ. Nhưng tôi không biết hắn thực sự vô hại đến mức nào, ngay cả trong trạng thái yếu ớt này. Hơn nữa, tôi không biết làm thế nào để quay trở lại thế giới của mình, và việc giết chết người duy nhất mà tôi cảm thấy chắc chắn biết cách có thể gây phản tác dụng một cách ngoạn mục, khiến tôi phải ở đây đến hết cuộc đời. Tôi quyết định chạy thật nhanh và để hắn ở lại đó, chảy mờ áo đến chít trên nắp xe bị biến dạng. Tôi bắt đầu đi nhanh, hơi loạng choạng khi một cơn đau nhói chạy dọc bắp chân. Khi tôi cảm thấy mình gần như đã lấy lại được thăng bằng sau vụ va chạm, tôi bắt đầu chạy. Nhìn lại chiếc xe, tôi thấy hắn đang từ từ đứng dậy, cố gắng đẩy mình khỏi nắp capo bằng những ngón tay thon dài kỳ lạ. Hắn ngã trở lại trên nắp capo, sau đó với đôi tay run rẩy lấy ra thứ gì đó từ một trong những chiếc túi da buộc chặt của mình, đặt nó vào miệng. Tôi rẽ trái vào con hẻm đầu tiên tôi tìm thấy. Toàn bộ thành phố này là một khung cảnh kinh hoàng. Một làn sóng, những cơn ác mộng. Xách chít thối rữa la liệt khắp nơi. Và tôi nhìn thấy một cái thùng rác ở cuối con hẻm chứa đầy các bộ phận cơ thể. Chân, tay, ngực và bàn tay đang phân hủy. Tất cả đều bị chặt rời, bị vứt bừa bãi vào thùng rác, cứ như rác thải thông thường. Một bàn tay yếu ớt đưa ra như thể đang cố gắng cầu cứu. Móng tay của nó bị đen và ngón cái bị mất. Các bộ phận cơ thể tràn ngập thùng rác, một đám côn trùng vo ve xung quanh nó. Mùi hôi thối khi tôi tiến lại gần thật kinh tởm. Tôi buồn nôn, di chuyển sang phía bên kia của con hẻm, cố gắng giữ khoảng cách tối đa giữa mình với cái thùng rác đó. Nó có mùi giống như mùi cà chua thối trộn lẫn với phân và thịt ôi. Nhưng trước khi rời thành phố này, tôi sẽ nhìn thấy và ngửi thấy nhiều thứ tương tự hơn. Tôi rẽ trái và phải ngẫu nhiên qua các con phố và ngõ hẻm, cố gắng tạo khoảng cách xa nhất có thể giữa mình và Forrest. Trong trạng thái hoang tưởng, tôi cứ nghe thấy tiếng bước chân tưởng tượng, nhưng đó luôn chỉ là tiếng vọng của chính tôi. Trong một con hẻm, tôi nhìn thấy một con gấu mèo đột biến đang đứng ở phía xa. Nó to bằng một con chó chăn cừu Đức với những khối u tròn và u sợi khổng lồ lủng lằng khắp cơ thể. Tôi thấy một bàn chân thứ 5 thõng xuống dưới bụng nó, không xương và què quặt. Nó gặm xách một bà già đã khô héo từ lâu, nhai nát xương và cố gắng hút tủy bằng những chiếc răng vặn vẹo, ố vàng.
Con gấu mèo không để ý đến tôi, cũng không để ý đến hình bóng kỳ lạ đang lén lút tiến lại phía sau nó. Ngay khi nhìn thấy chuyển động, tôi nhanh chóng nhìn quanh và thấy một thùng rác bằng thép không gỉ với chất lỏng đen đặc chảy xuống bên ngoài. Khi tôi vội vàng nhìn xuống, một phần trong tôi mong đợi được nhìn thấy khuôn mặt đang cười tô toét, vô nhân đạo của Forrest trong đó. Tôi thấy một thứ kinh khủng không kém. Tôi thấy thùng rác chứa đầy xách chó mèo thối rữa, chất chồng lên nhau như đống gỗ vụn. Trong giây lát, tôi kinh hoàng đến mức gần như quên mất mình đang làm gì. Sau đó, não tôi hét lên bảo tôi phải chạy, phải trốn đi, và tôi lao sang một bên, hy vọng người đàn ông ở cuối con hẻm không nhìn thấy tôi. Tôi nín thở, cố gắng không hít phải mùi hôi thối nồng nặc tỏa ra từ thùng rác. Xách động vật thối rữa có mùi khác với xách người thối rữa, như bất kỳ ai có kinh nghiệm về cả hai đều có thể chứng thực. Xách người thối rữa luôn có mùi cà chua thối, kết hợp với mùi nước thải, so với mùi xạ hương trộn lẫn với thịt thối rữa của động vật chít. Cả hai đều cực kỳ kinh khủng, một trong những mùi tệ nhất mà tôi từng trải qua. Ban đầu tôi tưởng đó là một loại quái vật biến dạng, với những khối u bất thường và mô xơ nổi bật khắp cơ thể. Sau đó, tôi thấy đó chỉ là một người đàn ông, một dạng đột biến hoặc nạn nhân của chứng rối loạn di truyền hoặc phóng xạ. Hoặc có thể là thứ gì đó còn tệ hơn. Anh ta cầm một cây gậy bóng chày với đinh nhô ra lởm chởm, và trước khi con gấu mèo đột biến kịp quay đầu lại, anh ta đã quật đầu gậy vào đỉnh đầu của nó. Con gấu mèo đổ gục xuống đất với một hơi thở nhẹ nhàng. Bản năng đầu tiên của tôi là bỏ chạy, nhưng có điều gì đó trong thái độ của người đàn ông khiến tôi nghĩ anh ta không phải là quái vật như tôi tưởng tượng. Anh ta bước đi với dáng điệu trẻ con và nói chuyện một mình. Tôi có thể nghe thấy những lời buồn bã mà anh ấy lẩm bẩm với giọng trầm thấp, vang vọng từ bức tường gạch của con hẻm. Lại gấu mèo nữa. Anh ta nói, tao chán ngán việc phải ăn thịt gấu mèo một mình mỗi đêm. Ước gì tao có thể tìm thêm một ít thịt khô. Nhớ lần chúng ta tìm thấy một kho lớn thịt bò khô trong hầm không? Lẽ ra không nên ăn hết nhanh như vậy. Frankie ngu ngốc, chẳng bao giờ nghĩ đến tương lai. Anh ta tự đập mạnh vào một bên cái đầu biến dạng của mình. Xin chào, tôi gọi to, bỏ qua cả lý trí của mình. Tôi có rất ít lựa chọn, bị mắc kẹt trong thành phố chít chóc. Xa lạ này ở một thế giới khác, người đàn ông vừa mới túm cổ cái xách con gấu mèo để kéo đi. Lập tức cứng đờ ra, khuôn mặt lộ ra vẻ bối rối hài hước. Anh ấy dường như không sợ hãi chút nào, nhưng bây giờ anh ấy lần đầu tiên chú ý đến tôi khi tôi bước ra từ phía sau thùng rác. Anh ấy nhìn tôi từ trên xuống dưới. Một người bình thường như cậu làm gì trong thành phố này? Anh ấy hỏi. Tôi thấy một bên mắt xếch lên giống như một nếp da đã mọc lên che một phần trên mí mắt. Con mắt còn lại mở to ngạc nhiên một cách hài hước khi nhìn thấy quần áo của tôi. Trông cậu giống những người đến từ cầu thang. Tôi sẽ nói với cậu rằng không bao giờ có kết quả tốt. Họ không biết mình đang làm gì khi đi xuống cầu thang đó. Anh ta thả xách con gấu mèo xuống và nhanh chóng sải bước về phía tôi, di chuyển nhanh hơn nhiều so với kích thước của anh ta. Anh ta đưa bàn tay to lớn đầy sẹo của mình ra. Tôi nhìn nó một lúc, bối rối. Rồi tôi đưa tay ra và lắc nó. Tôi cảm thấy cái nắm tay siết chặt của anh ta nghiền nát xương bàn tay tôi và cố gắng không nhăn mặt. Tôi nhìn anh ta kỹ hơn và nhận ra anh ta trông giống người voi, ngoại trừ thân hình chắc chắn và linh hoạt hơn nhiều. Tuy nhiên, anh ta có những khối u kỳ lạ nổi lên trên khuôn mặt và cơ thể, không che giấu được những cơ bắp cuồn cuộn bên dưới. Tôi là Frankie, anh ta nói, mỉm cười, khoe vài chiếc răng còn sót lại. Tôi từng sống ở đây với gia đình mình. Anh ấy chỉ vào những tàn tích bị phá hủy của thành phố xung quanh chúng tôi. Nhưng sau quả bom, mẹ tôi, bà ấy biến mất. Tôi nhớ bà rất nhiều. Tôi cứ tìm kiếm, hy vọng sẽ gặp lại bà ấy, nhưng tôi không nghĩ bà còn ở đây nữa. Tôi nghĩ bây giờ tôi chỉ có một mình. Anh ấy trông như sắp khóc. Tôi không biết phải nói gì. Tôi là Jason, tôi nói. Tôi rất tiếc về mẹ của anh, Frankie. Anh có biết đường đi quanh nơi này không? Vẻ mặt buồn bã của anh ấy biến mất, và anh ấy lại mỉm cười, khóe miệng cong lên, như thể đó là nụ cười rạng rỡ nhất anh ấy có thể tạo ra. Tôi cảm thấy buồn khi nhìn anh ấy. Anh ta có vẻ hồn nhiên và thân thiện, trái ngược hẳn với hoàn cảnh địa ngục xung quanh anh. Trông anh ta hơi chậm chạp về mặt tinh thần, nhưng cũng thể hiện niềm tin vào khả năng sống sót của mình ở vùng đất hoang tận thế này. Điều mà tôi rất ngưỡng mộ.
Tất nhiên rồi, chẳng phải tôi đã nói tôi lớn lên ở đây sao? Có một tòa nhà gần đây rất kỳ lạ. Nó thay đổi thường xuyên, các lối đi di chuyển xung quanh, các cánh cửa đổi chỗ và dẫn xuống. Rất sâu. Tôi không đi xuống đến đáy. Anh rùng mình. Nó chứa đầy những thứ khủng khiếp. Tôi đang định trả lời thì nghe thấy một tiếng vo ve kỳ lạ. Âm thanh đó như không thuộc về thế giới này, gần giống như tiếng chiêng hay chuông bát. Nhưng âm thanh đó dường như đã đi vào tận xương tủy và khiến tôi chảy nước mắt. Ngay cả bây giờ, vài năm sau, chỉ nghĩ về điều đó thôi cũng khiến tôi chảy nước mắt. Đó là một trong những âm thanh chói tai và khủng khiếp nhất mà tôi từng nghe. Đôi mắt của Frankie mở to kinh hoàng. Anh ta thả con gấu mèo xuống và nắm lấy cánh tay tôi. Anh ta chạy về phía đường phố. Ngay khi vừa ra tới đường, hơi thở của tôi nghẹn lại trong cổ họng. Ở đó có một trong những tòa nhà lớn nhất tôi từng thấy, màu bạc bóng loáng. Tôi nhìn thấy những cửa sổ xoắn ốc xung quanh mặt ngoài của nó, giống như những bậc thang trên ngọn hải đăng. Nhìn lên, tôi thậm chí không thể nhìn thấy đỉnh. Nó dường như chỉ đơn giản mờ dần vào những đám mây xám bẩn thỉu trên đầu chúng tôi. Giờ không phải lúc để ngắm nhìn đâu. Frankie thì thầm, giọng điệu khẩn trương. Đi nào. Anh ta kéo tôi về phía bên kia của con đường rộng lớn, băng qua 12 làn đường bê tông nứt nẻ và vài đống đổ nát. Anh ta chạy vào những cánh cửa kính vỡ vụn của tòa nhà chọc trời đổ sộ. Tôi nghe thấy tiếng thủy tinh vỡ và những chiếc đinh rỉ sét kêu lạo xạo bên dưới đôi giày mũi thép của mình. Tôi mừng vì mình đã đi làm và không mang dép. Tiếng vo ve dường như dai dẳng hơn, cao hơn và gần hơn. Tôi vội quay lại nhìn thì thấy Forrest đang đi ra từ con hẻm, khuôn mặt trắng bệch của hắn vặn vẹo đầy giận dữ và hận thù. Đôi mắt hắn rực lửa và hắn liên tục quay đầu sang trái và phải, chắc chắn đang tìm kiếm tôi. Khi hắn ta đến gần hơn, tiếng vo ve ngày càng lớn và tôi thấy hắn đang cầm chính viên đá mà hắn đã dí vào mặt thằng quỷ nhỏ khi nó chít. Mặc dù nhỏ bé nhưng viên đá phát ra thứ ánh sáng đen kỳ lạ, tạo ra những cái bóng xoắn vặn trên đống đổ nát và những tòa nhà bị phá hủy bên ngoài. Tôi kinh hoàng nhận ra rằng hắn ta đang sử dụng nó như một loại thiết bị theo dõi nào đó để tìm tôi và rất có thể sẽ giết tôi. Trên mặt hắn vẫn còn vết mờ áo khô và tôi thấy những giọt mờ áo mới chảy xuống từ trên đầu. Gã đàn ông phớt lờ chúng và giống như một con chó săn điên cuồng khi đánh hơi được con mồi. Hắn tiến về phía tôi. Cậu phải trốn đi, Frankie khẩn trương nói, đồng thời chỉ vào góc tiền sảnh. Tôi nhìn thấy một cửa sập đang mở. Hầm trú ẩn. Đi thôi. Không cần phải thúc giục, tôi tự phóng nhanh về phía đó. Frankie xuống trước, tôi theo ngay phía sau. Khi tôi thò đầu ra với tay để nắm lấy cửa sập, tôi nhìn thấy Forrest còn cách những cánh cửa kính vỡ của tòa nhà chọc trời chỉ vài bước chân. Nhẹ nhàng nhất có thể, tôi hạ nó xuống, rút điện thoại ra để chiếu sáng rồi xoay vòng quay trên cửa hầm, nhốt chúng tôi vào trong. Tôi lợi dụng ánh sáng để đuổi kịp Frankie. Người dường như biết rõ các đường hầm đến mức có thể định hướng chúng trong bóng tối. Anh ấy quay khuôn mặt dị dạng về phía tôi, mỉm cười và phấn khích. Nét mặt anh ấy hiện rõ niềm vui trẻ con. Hắn sẽ không thể vượt qua được đâu. Frankie nói. Đó là cửa chống bom. Nó được chế tạo để phòng thủ trước những quả bom lớn, bom hạt và cả bom phản vật chất. Đây là nơi nào? Tôi hỏi. Họ gọi nó là Thánh Địa. Anh ta nói. Có cả một thị trấn ngầm dưới này. Đây là nơi tướng Matheson từng điều hành chính phủ của ông ấy. Nó cao đến 200 tầng. Làm sao họ xây được tòa nhà lớn như vậy? Tôi lắc đầu. Tôi không biết, tôi nói. Vậy mọi người sống ở đây à? Anh ta cau mày trước câu hỏi này và suy nghĩ một lúc lâu. Rồi đôi mắt anh mở to. Mọi người? Anh ấy hỏi. Không có người. Được, tôi nói. Không có người. Vậy điều đó có ý nghĩa gì? Chả, anh ấy nói. Những thứ khác cũng thích sống ở đây. Đây là một nơi rất lớn, cậu thấy đấy. Ngay cả tôi cũng chưa khám phá hết. Nhưng thỉnh thoảng bọn lợn cũng vào được đây. Và những con rắn, tôi thường bỏ chạy khi bọn rắn vào đây. Anh ta rùng mình. Là loại rắn gì? Tôi hỏi. Giống như rắn đuôi chuông à? Vẻ mặt anh ta nghiêm túc một lúc lâu khi cân nhắc câu hỏi, rồi anh ta bắt đầu cười, âm thanh như một đứa trẻ thích thú với một trò đùa tục tĩu. Ý cậu là mấy con giun có đuôi kêu lạch cạch ở sa mạc hả? Anh ta nói, vẫn cười khúc khích. Không, tôi nói là rắn cơ. Thường thì chúng to bằng chiều cao của tôi và dài đến. Anh chỉ xuống cuối đường hầm, cách đó vài trăm mét. Tôi rên rỉ.
Một số người cũng nghĩ tướng Matheson sống ở thánh địa này, anh ấy nói. Nhưng các đường hầm phía dưới chạy dài hàng trăm đoạn, cậu biết đấy. Tôi không biết đoạn là gì, nhưng khi anh ấy giải thích một cách chậm rãi và kỹ lưỡng, tôi hiểu ra nó có nghĩa là khoảng nửa dặm. Hoặc ít nhất thì tôi đoán vậy. Tại sao tướng Matheson lại sống ở đây? Tôi nói, bây giờ thực sự tò mò. Câu chuyện Forrest kể đã khiến tôi hứng thú. Nó làm tôi nhớ đến một số sự kiện đã xảy ra trên trái đất, thế giới của tôi, mặc dù không có gì thảm khốc bằng sự kiện này. Ông ấy biến mất trong chiến tranh, Frankie nói. Người ta nhìn thấy ông ấy lần cuối ở thánh địa, đang chạy xuống cầu thang khi quả bom phản vật chất nổ. Anh ấy nhún vai. Những tín đồ chân chính vẫn cho rằng tướng Matheson đang ở dưới đây, chờ ngày quay trở lại dẫn dắt mọi người đến vinh quang và quyền lực. Anh ta cười khẽ. Cơ mà đám người hầu sắt đã tìm kiếm nhưng chưa thấy một chút dấu vết nào của ông ấy. Tôi nghĩ ông ấy đã cheat, thậm chí đã cheat từ lâu rồi nữa kìa. Nhưng một số người sẽ không bao giờ tin vào điều đó. Khi tôi tự hỏi liệu anh ấy có đúng không, thì mặt đất bắt đầu rung chuyển. Tôi nghĩ một trận động đất đã bắt đầu, nhưng nỗi kinh hoàng của Frankie dường như còn gợi lên nhiều điều hơn thế. Những con rắn, anh ta thì thầm, đôi mắt đầy ám ảnh. Frankie bắt đầu chạy dọc theo đường hầm. Tôi bám sát gót anh ấy khi những chấn động tăng lên về cường độ và tốc độ, đến mức tôi hầu như không thể giữ vững được bước chân của mình. Tuy nhiên, hệ thống đường hầm và hầm trú ẩn bằng bê tông được xây dựng rất chắc chắn, không bị nứt hay tách ra. Anh ấy rẽ nhanh sang trái và phải. Và tôi tự hỏi, liệu anh ấy có đang chọn đường ngẫu nhiên hay không? Tuy nhiên, sau vài phút, anh ấy quay sang tôi, mồ hôi chảy ròng ròng, đôi mắt hoang dại, vẫn di chuyển nhanh chóng sang trái và phải. Đèn trong đường hầm nhấp nháy, ánh sáng đỏ đậm chớp, tắt theo nhịp chấn động, khiến mọi thứ trở nên nhuốm màu mờ áo và tạo ra những bóng đổ rùng rợn khắp mọi nơi. Có những hầm trú ẩn ngay phía trước, anh ta nói nhanh. Chúng đi sâu xuống dưới. Đó là cơ hội duy nhất của chúng ta. Chúng ta phải chờ những thứ này đi qua. Như thể đúng lúc, tôi nghe thấy một âm thanh ướt át rít lên ngay phía sau chúng tôi. Tôi nhanh chóng quay đầu lại, thấy thứ gì đó không thể hiểu nổi trong ánh sáng đỏ khẩn cấp của đường hầm trong khoảnh khắc tôi nhìn lại. Đường hầm chắc phải cao tới hơn 10 mét và sinh vật này đã chiếm gần hết không gian. Tất cả những gì tôi có thể nhìn thấy là khuôn mặt quái dị của nó. Nó có cái miệng tròn khổng lồ, giống như miệng của con đỉa, chứa hàng trăm chiếc răng nhọn xoắn quanh thành những vòng tròn. Gắn trên vùng da quanh cổ đen và xốp là cái miệng không ngừng chuyển động, những chiếc răng trồi sụt khi da thịt nó phập phồng và co giãn. Thậm chí sau ngần ấy năm, mỗi khi nghĩ đến cái miệng đó vẫn khiến tôi ớn lạnh sống lưng. Tôi không thấy dấu hiệu nào của mũi hay tai trên khuôn mặt của sinh vật đó. Lớp da trên cơ thể nó, một màu bạc sáng bóng, không ngừng gợn sóng khi những cơ bắp mượt mà của con rắn hoạt động điên cuồng bên dưới bề mặt. Đôi mắt của nó nhìn vào mắt tôi trong một khoảnh khắc ngắn ngủi khi cơ thể to lớn của nó trườn quanh góc, con ngươi đen nhánh, nhìn chằm chằm vào tôi với sự lạnh lùng của loài bò sát. Nó chớp mắt nhanh chóng, mí mắt khép lại từ hai bên chứ không phải từ trên xuống dưới, lớp màng da đóng mở trong chốc lát. Sau đó, nó trợn mắt lên trên đầu, chỉ thấy lòng trắng và một lớp màng đẫm mờ áo ở phía dưới, rồi phát ra một tiếng rít đinh tai. Tôi quay lại và thấy mình đã tụt lại phía sau Frankie. Anh ta điên cuồng lao về phía trước, những vết sẹo và u bướu trên cơ thể không hề làm anh ta chậm lại. Đường hầm rung chuyển xung quanh chúng tôi và tôi suýt vấp ngã vì những chấn động liên tục. Sinh vật đó ngừng rít lên, đột ngột im bặt. Nó đã ở rất gần, nhưng tôi không dám quay đầu lại. Tôi có thể cảm thấy đường hầm rung chuyển ngày càng nhanh khi con quái vật khổng lồ này áp sát chúng tôi và toàn bộ khu phức hợp phát ra những tiếng gầm gừ kỳ quái khi vô số con quái vật khác lấp đầy các hành lang khác. Tôi thở gấp và biết rằng mình không thể duy trì tốc độ này lâu hơn nữa. Tôi sẽ sớm gục ngã hoặc bất tỉnh và nó sẽ xé xách tôi ra từng mảnh trong cái miệng kỳ quái, kinh dị đó. Không một ai ở quê nhà có thể biết chuyện gì đã xảy ra với tôi. Đúng lúc đó, Frankie chỉ sang bên trái với sự nhanh nhẹn mà tôi không nghĩ là có thể đến từ cơ thể đầy sẹo của anh ta. Anh ta lao thẳng qua cửa. Bị bất ngờ, tôi định quay về phía cửa, nhưng chân phải của tôi bị trượt.
Tôi cảm thấy mọi thứ như xảy ra trong một đoạn phim quay chậm. Adrenaline trong cơ thể tăng vọt lên. Tôi chắc mình sắp bị hàng trăm chiếc răng sắc nhọn cắm vào người bất cứ lúc nào. Dù đã bị trẹo mắt cá chân, tôi vẫn cố đẩy mình về phía cửa. Một cơn đau nhói chạy lên chân phải khi bàn chân tôi trượt ra sau. Cùng lúc đó, tôi phóng lên. Khi tôi bay trong không trung, tôi có thể nhìn thấy con rắn và nhận ra nó chỉ cách tôi vài chục cm. Nó trông giống như một đoàn tàu điện ngầm kỳ dị sắp tông vào tôi. Hai con mắt trắng trợn lên như đèn pha, nghiến răng, nghiến lợi liên tục. Tôi bay qua ngưỡng cửa, cảm nhận một lực nghiến lên chân phải đang đưa ra sau của mình. Cái chân đã phản bội tôi vào thời điểm quan trọng. Tôi nghĩ rằng toàn bộ bàn chân của tôi đã bị xé toạc trong một giây. Sau đó, tôi đáp xuống sàn bê tông, đồng thời lăn tròn và đón nhận cú va chạm bằng vai, rồi nhìn lại. Giày của tôi đã biến mất. Tôi bắt đầu cười, cảm ơn Chúa vì nó chỉ lấy được chiếc giày. Cơ thể to lớn, vô tận của sinh vật đó liên tục di chuyển qua chúng tôi. Các cơ bắp bò sát của nó hoạt động dữ dội khi nó lao về phía trước với tốc độ chóng mặt. Nhưng chúng tôi đã thoát. Tôi vừa cười vừa nhảy cẫng lên, rồi nhăn nhó khi tiếp đất bằng mắt cá chân phải. Tôi nhìn xuống thì thấy nó sưng tấy nhưng không bị tổn thương quá nặng. Tuy nhiên, tôi có thể sẽ không chạy được nữa. Frankie mỉm cười nhảy múa xung quanh như một kẻ mất trí. Chúng ta còn sống, Chúa ơi, chúng ta còn sống, tôi nói. Tôi không thể tin được. Cậu bị mất giày rồi, anh ta nói, cau mày, vẫn thở dốc. May mắn thay, có quần áo và đồ đạc trong một số đường hầm này. Đáng lẽ chúng là dành cho người dân trong thành phố phòng trường hợp kẻ thù dùng bom nhiệt hạch để tấn công, nhưng không ai trong số họ có cơ hội dùng chúng. Khi quả bom phản vật chất nổ xong, thành phố đã tràn ngập những thứ như thế rồi. Anh ta chỉ vào con rắn, thân hình đồ sộ của nó vẫn chưa đi qua hết. Tôi tự hỏi nó lớn đến mức nào. Tôi hơi rùng mình khi nghĩ đến hàng trăm thứ đó đang di chuyển trong các đường hầm. Vậy những cái hầm này dẫn tới đâu? Tôi hỏi. Anh ấy không nhìn vào mắt tôi. Những thứ khủng khiếp nằm ở phía dưới, anh ta nói. Tôi chưa bao giờ đi xuống tầng sâu nhất. Nó dẫn đến hố đầu lâu. Không ai đã từng đi xuống mà quay trở lại. Hố đầu lâu? Tôi hỏi, nhớn mày. Ai đặt tên mấy chỗ đó vậy? Anh ta nhún vai. Người hầu sắt đã từng xuống đó cố gắng dọn dẹp sau khi bom nổ. Anh ta nói. Hầu hết bọn họ đều cheat. Sau đó, chính phủ bắt đầu tuyển thanh thiếu niên vào đội người hầu sắt. Phần lớn họ cũng cheat luôn. Nhưng họ đã tìm cách khám phá những nơi này trước. Họ chiếu nó lên TV trong thời gian xảy ra vụ sụp đổ và nói rằng đây là những gì Vương quốc Trung Quốc đã làm với mọi người. Và cố gắng kích động dân chúng tham gia chiến tranh. Nhưng chiến tranh đã kết thúc. Cuối cùng, chúng tôi đã đưa cho họ quả bom nhiệt hạch và họ đã đưa cho chúng tôi thứ này. Anh ấy chỉ tay ra xung quanh chúng tôi. Vậy chuyện gì đã xảy ra với những người không cheat? Tôi hỏi. Họ vẫn còn ở quanh đây à? Frankie có vẻ không thoải mái với chủ đề này. Anh ta nói, nhìn như đang cố gắng tìm cách tránh né câu hỏi. Rồi anh ta thở dài. Tôi đoán chúng ta có thể nói là họ đã bị thay đổi. Thay đổi? Tôi hỏi. Như thế nào? Ý anh là về mặt tâm lý, như họ bị chấn thương á? Anh ta cười lớn đến nỗi gập người xuống. Tâm lý? Anh ta hỏi. Chấn thương? Không phải như vậy. Anh ta quẹt một giọt nước mắt ra khỏi mắt. Nếu chỉ là như vậy, ai mà quan tâm chứ? Không phải tôi. Tất cả chúng tôi đều có chấn thương. Không, họ đã bị ảnh hưởng bởi thứ gì đó cực kỳ đen tối. Khi họ quay lại, một số người đã bị lột da sống một phần. Cậu có thể nhìn thấy hộp sọ của họ. Và họ đói khát, uống mờ áo liên tục và dùng răng tự xé nát cơ thể. Hầu hết họ vẫn mặc đồng phục, nhưng họ không còn là con người nữa. Bất cứ điều gì họ nhìn thấy trong hố đầu lâu đều biến họ thành quỷ dữ. Và đó là lý do tại sao không ai xuống hố đầu lâu nữa. Mà đó cũng không phải là lý do duy nhất đâu. Dưới đó còn nhiều thứ khác nữa. Thế giới này thật tệ, tôi nói, cảm thấy nhớ nhà da diết. Frankie gật đầu. Đúng vậy, anh ta nói, buồn bã cúi đầu, đôi vai xơ cứng đầy sẹo rũ xuống. Nhưng đây là nhà của tôi. Đây là tất cả những gì tôi biết đến giờ. Nếu tôi có thể đưa anh ra khỏi đây thì sao? Tôi hỏi. Nếu tôi có thể đưa anh đến thế giới của tôi thì sao? Anh ấy lắc đầu. Không, tôi sẽ không bỏ nơi này lại. Đây là nơi bạn bè tôi đã cheat, và bố mẹ tôi nghĩ họ cũng đã cheat ở đây. Đây là nơi tôi thuộc về, và có thể khi tôi cheat ở đây, tôi sẽ gặp lại họ.
Có thể họ sẽ đợi tôi ở phía bên kia và họ sẽ nói, Frankie, chúng tôi nhớ anh, chào mừng anh về nhà. Tôi có thể đã rời khỏi đây hàng trăm lần, nhưng đây là những gì tôi biết. Anh thở dài nặng nề. Thôi, tốt nhất chúng ta nên đi thôi. Những đường hầm bên ngoài vẫn rung lên theo nhịp di chuyển của lũ rắn. Tiếng vang rợn người của thép va đập và bê tông rung chuyển chạy khắp khu phức hợp. Được rồi, vậy bây giờ đi đâu? Tôi hỏi. Anh ta chỉ xuống hầm. Ánh sáng đỏ tỏa ra trên những bức tường thép cách nhau khoảng 10 feet. Những chiếc ghế dài bằng kim loại đã được ghép lại với nhau trong góc. Tôi nhìn thấy một màn hình đen chít chóp ở phía bên kia hầm. Có lẽ là một màn hình TV nào đó. Nó đã được xây thẳng vào tường. Qua những chiếc ghế dài bằng kim loại, trên tường xuất hiện một khe hẹp, không rộng quá nửa thước. Tôi phải xoay người để vượt qua nó. Tôi thấy mình đang ở trong một căn hầm khác. Nơi này có cách bố trí tương tự với những chiếc ghế dài bằng kim loại và một màn hình TV không hoạt động. Nhưng những băng ghế này không trống. Qua ánh sáng đỏ của đèn khẩn cấp, tôi nhìn thấy hai ti tể ngồi cạnh nhau. Một phụ nữ trẻ ngồi ở bên phải, cô ta tựa vào lòng một người đàn ông mặc đồng phục. Có vẻ như cả hai đều đã tự bắn mình. Ti tể của họ đã bắt đầu khô héo trong không khí hanh khô của hầm trú ẩn. Tôi thấy khẩu sờ úng lục vẫn được nắm chặt trong bàn tay khô héo của người đàn ông. Bên dưới đôi mắt khép hờ, mờ đục của cô gái, tôi thấy một khẩu sờ úng lục khác trên mặt đất. Có lẽ cô đã đánh rơi sau khoảnh khắc cuối cùng. Tôi ngạc nhiên một lúc lâu, nhưng Frankie chỉ liếc nhanh họ và tiếp tục bước đi. Chờ đã, tôi đã nói. Họ có sờ úm. Frankie nhìn lại tôi. Sờ úm rất nguy hiểm, anh ấy nói. Tôi không dùng sờ úm. Tôi không biết làm sao mà anh sống sót lâu như vậy ở đây mà không có sờ úm, tôi nói. Anh ta nhìn tôi một lúc lâu rồi chỉ vào những cái séc. Họ cũng có giày đấy, anh ta nói. Sao cậu không thử xem nó có vừa với cậu không? Tôi khập khiễng bước tới séc người đàn ông, do dự một lúc lâu. Sau đó, tôi cạy bàn tay khô héo của ông ta ra. Nó có cảm giác như da thuộc. Tôi có thể nghe thấy tiếng xương kêu rắc rắc khi tôi di chuyển ngón tay, một cảm giác kinh tởm bao trùm lấy tôi. Tôi giật mạnh khẩu sờ úm ra khỏi tay ông ta, khi một mùi hương giống như mùi quế và trứng thối bốc ra từ xách chít bị xáo trộn. Tôi mở ổ đạn ra và nhận thấy nó vẫn còn 8 viên đạn. Đó là một khẩu sờ úm lục ổ quay đẹp mắt, có tay cầm bằng gỗ bóng loáng và những đường khắc màu bạc uốn cong dọc hai bên. Tôi nhìn thấy những chữ cái đầu được khắc trên gỗ, chữ T, kiểu chữ viết tay Gothic. Chỉ thiếu một viên đạn. Tôi làm theo lời khuyên của Frankie và so sánh giày của người đàn ông đó với chiếc giày còn lại của tôi, đặt chúng cạnh nhau. Nó lớn hơn một chút so với cỡ giày của tôi, nhưng trong hoàn cảnh này, tôi rất biết ơn. Tôi cởi đôi giày ra khỏi xách chít, đổi chiếc giày thể thao còn lại của mình bằng đôi giày da màu đen mà người đàn ông đã mang. Tôi cảm thấy ghê tởm việc trộm đồ từ một xách chít, nhưng tôi biết tôi sẽ cần những thứ này hơn ông ta nhiều. Và đôi giày cuối cùng lại vừa vặn một cách đáng kinh ngạc. Tôi giơ ngón tay cái lên với Frankie. Anh mỉm cười rồi thận trọng nhìn khẩu sờ úm. Dường như anh ta có một nỗi sợ bẩm sinh về sờ úm. Tôi bước qua cửa hẹp của hầm, tìm thấy một hành lang với sàn kim loại thông gió mà tôi có thể nhìn xuyên qua vào vực thẳm, dường như vô tận bên dưới. Ở cuối lối đi, một loạt cầu thang kim loại xoắn ốc xuống bóng tối. Frankie quay sang tôi, vẻ mặt nghiêm túc. Này, tôi nên nói sự thật với cậu. Anh nói một cách trang nghiêm. Tôi chưa bao giờ đến khu vực này của hầm trú ẩn trước đây. Tôi nhún vai. Không sao, miễn là anh biết chúng ta sẽ đi đâu, tôi nói. Anh ấy không nhìn vào mắt tôi. Anh biết chúng ta đang đi đâu phải không? Những con rắn sẽ không ngừng di chuyển qua các đường hầm trong nhiều ngày sau khi chúng xuất hiện. Anh ta nói, thay đổi chủ đề, vẫn không nhìn vào mắt tôi. Vậy là anh không biết chúng ta đang đi đâu á? Tôi hỏi. Anh ấy nhanh chóng lắc đầu. Tôi biết hướng đi, anh nói, nhưng tôi chưa từng xuống đây bao giờ. Những đường hầm này đã trở nên xa lạ theo thời gian. Đôi khi có vẻ như những đường hầm mới vừa xuất hiện từ những cái mà tôi đã đi qua hàng nghìn lần. Lần khác, chúng dường như di chuyển xung quanh và thay đổi vị trí. Quả bom phản vật chất đã làm mọi thứ trong thế giới này trở nên kỳ lạ, và những đường hầm này cũng không ngoại lệ. Tôi tin anh, tôi nói, đặt tay lên vai anh ấy. Anh nhìn lên và mỉm cười. Và dù sao đi nữa, tôi không còn lựa chọn nào khác. Nếu Frankie không tìm được đường đi,
tôi hoàn toàn không có cơ hội. Chúng tôi bắt đầu leo xuống cầu thang thép đính đá kim cương. Những bậc thang dường như kéo dài vô tận. Tôi nhìn xuống và nhận ra mình có thể nhìn xuyên qua lỗ thông hơi ở mỗi bậc thang. Dạ dày tôi dường như tụt xuống. Tôi nhìn thấy hết đèn khẩn cấp màu đỏ này đến đèn khẩn cấp khác chiếu xuống dưới, nhưng không có dấu hiệu của đáy. Chúng dường như ngày càng tiến gần hơn cho đến khi biến mất vào bóng tối. Frankie không biết cầu thang kéo dài bao xa và anh ấy cũng có vẻ hơi lo lắng. Tôi cố gắng nói chuyện để phá vỡ sự căng thẳng, nhưng giọng tôi vang vọng lên xuống theo từng từ và tôi bắt đầu cảm thấy tiếng ồn có thể đánh thức điều gì đó. Tôi nhanh chóng ngừng cố gắng bắt chuyện. Sau gần 1 giờ đi xuống, không khí xung quanh chúng tôi bắt đầu thay đổi. Nó càng lúc càng ấm hơn và ánh sáng đỏ bắt đầu phát ra từ phía xa bên dưới chúng tôi. Nó trông giống như một ngọn lửa, tỏa ra những sắc màu đỏ cam và vàng nhấp nháy. Sau đó Frankie hét lên đắc thắng và chỉ tay. Cách chúng tôi khoảng chục tầng phía dưới, tôi nhìn thấy một lối đi kéo dài từ cầu thang, nối liền với bức tường phía xa. Một cánh cửa tối tăm đứng đó, vết nứt duy nhất hiện rõ trên bức tường kim loại dài vô tận. Anh tìm thấy lối ra, tôi nói phấn khích. Nó dẫn đi đâu? Anh ấy đột ngột dừng lại việc ăn mừng và mỉm cười nửa miệng với tôi. Chúng ta sẽ biết khi đến đó, đúng không? Khi đến nơi, chúng tôi thấy một cánh cửa hầm nặng trĩu. Tôi quay chiếc bánh xe trông giống như bánh xe từ cửa tàu ngầm. Nó lặng lẽ trượt mở. Đằng sau nó, tôi nhìn thấy những luồng ánh sáng trắng tỏa ra từ hành lang. Sau khi ở trong bóng tối chỉ có đèn khẩn cấp màu đỏ quá lâu, tôi có cảm giác như đang nhìn vào mặt trời. Tôi nheo mắt, chớp mắt liên tục, những đốm sáng nhảy múa trước mắt. Tuy nhiên, mắt tôi nhanh chóng điều chỉnh được ánh sáng huỳnh quang chiếu sáng hành lang. Dưới ánh sáng chói lọi, tôi thấy hàng chục ti tể, một cảnh tượng kinh khủng chào đón chúng tôi đến phần mới này của địa ngục. Họ chủ yếu là phụ nữ và trẻ em, trông như họ đã cố gắng chạy trốn về phía cánh cửa chúng tôi vừa bước qua. Cơ thể của họ đều hướng về phía cửa. Một số người trong số họ vẫn vươn đôi bàn tay nhợt nhạt, đẫm mờ áo về phía đó. Nhiều người bị xé toạc cổ họng, như thể bị bầy sói cắn xé, trong khi những người khác bị xé toạc bụng và ngực để lộ các cơ quan nội tạng và ruột bên dưới. Những vũng mờ áo thấm đẫm sàn nhà và những đám ruồi đen bay quanh hành lang, ăn thịt các xác chết. Những ti tể này trông tươi mới hơn nhiều so với những ti tể trong hầm. Frankie, tôi nói, cứ mặc kệ họ đi, anh ta nói sau một lúc lâu dừng lại ở ngưỡng cửa. Ở đây còn nhiều xác chết hơn thế. Xác chết sẽ không làm hại chúng ta. Nhưng cái gì đã làm điều này? Tôi hỏi. Ai đã làm điều này? Nếu đủ may mắn, anh ấy trả lời, cậu sẽ không bao giờ biết. Như để đáp lại lời nói của anh, ánh đèn nhấp nháy và một tiếng cười méo mó sâu thẳm bắt đầu vang vọng từ xa hơn trong hành lang. Đèn bật sáng trở lại và tôi thấy hàng chục người đàn ông bắt đầu tiến đến, rẽ ở góc đường, bình tĩnh bước về phía chúng tôi. Một số người trông như thể đã bị lột da sống, ít nhất là từ cổ trở lên. Hộp sọ của họ nhe răng cười với chúng tôi, một đống mờ áo và thịt. Đôi mắt không mi của họ nhìn chằm chằm về phía trước mà không chớp và một luồng ánh sáng xanh dường như phóng ra từ con ngươi của họ. Khi đèn tắt lần nữa, tôi vẫn có thể nhìn thấy ánh sáng xanh bệnh hoạn đó trong không trung phát ra từ mắt của từng người đàn ông bị biến đổi. Đồng phục của họ khiến tôi nhớ đến đồng phục của quân phát xít Đức, áo khoác và quần đen tuyền với đôi bốt da bóng cao và mũ lưỡi chai bằng da. Trên đồng phục và mũ của họ, một biểu tượng được khắc đi khắc lại giống như số 7 ngược với một đường gạch chéo qua nó. Nhiều người còn đeo huy chương trước ngực, huy chương khắc hình kiếm, diều hâu và dây thường xuân mà tôi không hiểu ý nghĩa. Frankie quay lại nhanh đến mức đâm thẳng vào tôi, khiến tôi ngã nhào. Đôi mắt hoảng sợ của anh ấy trợn ngược lên và với sức mạnh to lớn, anh ấy đưa một tay ra đỡ tôi khi chạy ngang qua tôi, đặt tôi đứng dậy. Sự việc xảy ra quá đột ngột khiến tôi suýt ngã lần nữa, nhưng anh ấy đã kéo tay tôi và bắt đầu di chuyển. Mắt cá chân của tôi phát ra những cơn đau khi tôi chạy theo sau anh ấy. Đèn lại tắt khi chúng tôi tới cửa. May mắn thay, chúng tôi đã để cửa mở. Ngay khi chúng tôi quay trở lại cầu thang, tôi đóng sầm cửa lại và quay bánh xe, nhốt những sinh vật ghê tởm bên trong cùng với ti tể nạn nhân của chúng. Vài giây sau, những nắm đấm bắt đầu đập vào phía bên kia, nhịp nhàng mạnh mẽ.
Frankie quay sang tôi và lắc đầu nguầy nguậy. Những người hầu sắt, anh ta nói. Các vệ sĩ của tướng Matheson. Đó là những kẻ đã bị biến đổi. Tôi thậm chí không chắc liệu còn lại ai bình thường không. Tôi đã không thấy bất kỳ dấu hiệu nào của họ trong nhiều tháng. Những người hầu sắt còn sống sót từng cố gắng tuần tra, như thể họ còn kiểm soát được thành phố, nhưng họ nhanh chóng từ bỏ khi hầu hết không trở lại sau đêm đầu tiên. Vậy bây giờ phải làm gì? Tôi hỏi, cảm thấy hoảng sợ. Chúng ta không thể quay lại được, và hành lang đã bị những thứ đó chặn lại rồi. Chà, chúng ta phải đi xuống. Anh ấy nói, hãy hy vọng có một lối thoát khác trước khi chúng ta tới được hố đầu lâu dưới cùng. Có đường nào quay lại hố đầu lâu không? Tôi hỏi. Anh ấy gật đầu. Nó kết nối với mọi thứ, anh nói. Cái hố có nhiều lối đi dường như phát triển chỉ sau một đêm. Tôi đã tỉnh dậy trong phòng mình và thấy những cửa mới mọc ra khi tôi đang ngủ. Nhưng hố đầu lâu còn tệ hơn bất kỳ khu vực nào khác của thành phố. Tôi thà đối phó với lũ rắn còn hơn với những sinh vật dưới hố. Anh đã từng đến đó chưa? Tôi hỏi. Anh ta lưỡng lự một lúc lâu. Tôi đã nhìn vào đó, anh ấy nói, mặt tái nhợt. Một lần, tôi không bao giờ làm điều đó nữa. Khi tôi hỏi anh ấy tại sao, anh ấy đã nhìn thấy gì, anh ấy không trả lời mà chỉ lắc đầu. Khi cuộc trò chuyện kết thúc, chúng tôi bắt đầu đi xuống, hy vọng tìm được cách nào đó để thoát khỏi đây, nhưng hy vọng đó tan biến dần theo mỗi bước đi xuống. Tôi tiếp tục nhìn xuống dưới, hy vọng sẽ thấy được điểm tận cùng của chiếc cầu thang xoắn ốc làm bằng kim loại. Mỗi lần nhìn thấy cái hố sâu vô tận với ánh sáng mờ dần thành một chấm nhỏ, dạ dày tôi thắt lại. Đặc biệt là khi chúng tôi có thể nhìn thẳng qua các bậc thang thép trông khá thông thoáng. Nếu đi xuống dưới sẽ còn sâu đến thế nào nữa đây? Tôi hỏi Frankie với khuôn mặt không thể tin nổi. Tôi nghĩ đến những mỏ kim cương nghe nói rằng chúng sâu hơn cả 1 dặm, và tôi đoán chúng tôi có lẽ cũng phải gần đến mức đó rồi. Cầu thang có các thanh giằng gắn vào tường mỗi 20 feet, cùng với một dãy dài các thanh rầm giúp chúng không bị sụp đổ dưới sức nặng của chính mình. Tôi không thấy có thêm hành lang nào nữa, và cũng không có cánh cửa nào rẽ nhánh ra từ cầu thang. Cuối cùng, sau khi đi xuống thêm 20 phút nữa, tôi nhìn xuống và thấy điểm cuối của cuộc hành trình. Một tia sáng mờ ảo chiếu sáng đáy vực, như đang gợi ý chúng tôi rằng sẽ có một thứ gì đó đang đợi vậy. Tôi nhìn thấy phần đá cứng của một hang động không xa dưới chân. Chúng được chiếu sáng bằng ánh huỳnh quang chói lóa. Những tia sáng chiếu ngược qua hố, những đám bụi và đất di chuyển theo từng nhịp sóng, nhẹ nhàng qua những tia sáng trắng. Tôi thấy một biển hiệu lớn và các băng ghế. Nó trông như một ga tàu điện ngầm khá xa phía dưới chúng tôi, với những thùng rác bằng thép sáng bóng và một bàn tiếp tân trống không. Đây là nơi nào vậy? Tôi hỏi, nhưng Frankie cũng không biết. Tôi chưa bao giờ xuống sâu đến thế này, nhưng như mọi khi tôi luôn tìm ra đường. Đừng lo, nếu có ai có thể tìm được đường đi trong thành phố này, thì đó chắc chắn sẽ là Frankie, anh ấy tự hào tuyên bố. Phía trên chúng tôi, những chữ cái mạ vàng cao gần nửa mét ghi Trung tâm chuyển đổi con người Antonin Dolarhyde. Ở phía sau, một màn hình lớn màu đen trải dài theo chiều của bức tường. Chúng rộng khoảng 6 mét và cao 3 mét. Ngay khi chúng tôi bước xuống bậc thang cuối cùng, màn hình bỗng chốc sáng lên. Nó trông như một bản tin, hoặc có lẽ là một bộ phim tài liệu về lịch sử. Quay đầu nhìn lại bậc thang, tôi thấy những tia laser đỏ hướng ngang vào bậc thang cuối cùng. Có lẽ là một loại công nghệ cảm biến chuyển động nào đó đang điều khiển chiếc TV. Trước mắt tôi, trên màn hình HD sắc nét, hàng chục ngàn binh sĩ bước đều trong bộ đồng phục đen của họ. Một người đàn ông cao lớn với đôi mắt xanh lạnh lùng trong bộ đồ trắng như tuyết, đeo chiếc mũ lưỡi chai trắng và đôi ủng đen khá cao đứng ở trên, vừa chào vừa quan sát khi họ đi qua. Gương mặt ông ta nghiêm nghị và tự tin. Khuôn mặt ông ấy trông như được tạc từ đá cẩm thạch, với gò má cao và chiếc cằm mạnh mẽ, khiến tôi nhớ đến tượng David của Michelangelo. Thí nghiệm dân chủ bắt đầu cách đây 50 năm tại Victoriat. Giọng nói của một người phụ nữ vang lên, trong khi các cuộc diễu hành quân sự tiếp tục được chiếu trên màn hình. Những chiếc máy bay chiến đấu gào thét trên bầu trời các thành phố, như những con đại bàng quan sát con mồi bên dưới. Sau đó, hình ảnh chuyển sang đám đông hò reo,
Hàng chục ngàn người hâm mộ với đôi mắt lấp lánh bao quanh người đàn ông mặc đồ trắng, giơ tay về phía ông ta và chen lấn nhau. Một hàng binh lính mặc đồng phục đen trấn giữ đám đông khỏi sân khấu, nơi tướng Matheson đứng một mình và không nở một nụ cười. Kết quả là gì? Đối với nhân dân chúng ta, đó là sự lạm phát, đói kém và sự tàn phá kinh tế. Khi chúng ta còn dân chủ, các giới tinh hoa toàn cầu và những kẻ trục lợi giả vờ đến cứu giúp chúng ta. Nhưng thực tế, một kế hoạch được vạch ra từ lâu đã bắt đầu, một kế hoạch tiêu diệt nhân dân chúng ta ra khỏi mặt đất bằng những thủ đoạn ngấm ngầm. Một âm mưu trên toàn cầu chỉ nhằm tiêu diệt những người tạo ra văn hóa và những bộ óc vĩ đại của Victoriad. Khi kẻ thù còn nắm quyền chính trị, sau tất cả, cái chết của nhân dân chúng ta sẽ trở thành một điều hiển nhiên. Màn hình đột ngột chuyển từ cảnh đám đông cùng các cuộc diễu hành quân sự sang cảnh những người ăn xin gầy gò trên đường phố. Khuôn mặt họ hốc hác, nhìn vào máy quay với vẻ tuyệt vọng. Họ mặc những bộ quần áo rách rưới, bẩn thỉu, và một vài người trong số họ dùng bọc ni lông để bao quanh chân thay vì mang giày. Trong số đó, tôi thấy một vài đứa bé, khoảng 6 hoặc 7 tuổi, mặc những chiếc áo khoác bẩn thỉu và khuôn mặt lấm lem nhìn về phía máy quay, với đôi mắt chứa đầy sự tuyệt vọng. Nhìn thấy sự tuyệt vọng trong mắt người dân đang chít mòn bởi bọn chúng, lãnh đạo của nhân dân ta, tướng Matheson, ông đã tự mình gánh vác sứ mệnh cứu rỗi quốc gia. Cuộc cách mạng đã bắt đầu, và theo thời gian, màn hình chuyển từ hình ảnh lãnh đạo mặc đồ trắng trên sân khấu rộng lớn thành một làn sóng tĩnh và đầy màu sắc. Giọng nói của người phụ nữ trở nên cứng nhắc như robot và kéo dài. Theo thời gian, và sau đó màn hình hoàn toàn đen. Tôi cảm giác như có cặp mắt nào đó đang dõi theo tôi từ sau lưng. Tôi quay sang Frankie, người anh trắng bệch hệt như một tờ giấy, mắt anh ấy mở to, đầy kinh hoàng. Nhưng anh ấy không nhìn vào tivi, anh ấy nhìn phía sau chúng tôi, về phía cầu thang xoắn ốc, run rẩy và nhìn chằm chằm xung quanh một cách vô hồn. Thứ ánh sáng màu xanh kia bắt đầu chiếu xuống cầu thang. Nó cùng màu với cái ánh sáng xanh đầy bệnh hoạn mà tôi đã thấy từ trong mắt của những người lính. Khuôn mặt của họ đã bị xé toạc trong một thí nghiệm ghê tởm mà tôi không thể tưởng tượng nổi. Tôi biết ánh sáng đó ắt hẳn không bao giờ mang lại điều gì tốt đẹp. Và rồi TV được bật lên một lần nữa. Phần mở đầu của chúng là giọng nói vang lên của một người phụ nữ. Cô ta bắt đầu phát ra những lời tuyên truyền một cách kỳ lạ. Giọng nói ấy vang vọng một cách ma quái trong căn phòng lớn, trông khá yên tĩnh. Những làn sóng âm thanh chồng chéo lên nhau và phai dần, biến thành một mớ âm thanh gần như không thể nhận ra được. Âm thanh kia lại vang lên. Thí nghiệm dân chủ. Cô ta lặp lại từ đó sau lưng chúng tôi, khi Frankie nắm lấy cánh tay tôi và kéo tôi đi về phía trước. Tôi cảm thấy, kể từ lần tôi tông trúng chiếc xe hơi kia, thành phố này đã cố gắng giết tôi ở bất cứ nơi nào tôi đi qua. Tôi không thể tưởng tượng nổi liệu sẽ có ai có khả năng sống sót lâu dài trong những điều kiện như vậy. Sự kính trọng của tôi đối với Frankie tăng lên đáng kể vào lúc mà tôi nhận ra anh ấy đã đối mặt với những điều này trong nhiều năm, đến mức nó trở thành tất cả những gì mà anh biết. Chúng tôi chạy vào trung tâm chuyển đổi con người. Mọi thứ trông có vẻ mới tinh, kim loại vẫn sáng bóng và các bức tường màu đỏ và đen vẫn chưa bị hư hại. Ở mỗi góc, tôi thấy biểu tượng mà những người lính đã đeo, một số 7 ngược với một đường chéo cắt ngang qua. Tôi quay lại nhìn căn phòng rộng lớn ấy với cái cầu thang, thấy nhiều binh lính không mặt đang đi xuống. Tôi không biết họ đến từ đâu. Tôi nhớ chúng tôi đã khóa chặt cửa hành lang, nhưng có vẻ như có vô số người lính khác đang ở trên bề mặt và đi lang thang trong các đường hầm và hầm trú ẩn mà tôi không biết. Họ đi trong im lặng, một cách có tổ chức, lưng thẳng và đầu ngẩng cao, nhưng da mặt của họ đã bị lột ra. Có hàng trăm người trong số họ xếp thành một hàng, kéo dài lên cầu thang xoắn trong bộ đồng phục đen như một hàng kiến đang trở về tổ. Tôi quay người đi, kinh hãi. Một cảm giác sợ hãi sâu sắc tràn ngập trong tâm trí tôi. Ánh sáng xanh lan ra từ hàng ngũ, khiến tôi cảm thấy buồn nôn và chóng mặt. Và thậm chí chỉ nhìn vào nó vài giây thôi, cũng đã khiến tôi phát bệnh. Hành lang có những căn phòng được đánh số kéo dài xa tít tắp. Nó trông như một ảo ảnh quang học, với những cánh cửa đối xứng một cách hoàn hảo ở cả hai bên. Các căn phòng được đánh số theo cách khá đơn giản. Phòng đầu tiên bên phải có một số 1 lớn, màu đen, được sơn trên bức tường đỏ rực.
có mùi như thuốc và hóa chất bao phủ không khí. Khi Frankie di chuyển nhanh chóng khỏi mối đe dọa phía sau, tôi cố gắng chạy bên cạnh anh ấy, nhưng cổ chân của tôi lại nhói lên từng hồi trong khi tôi cố gắng để chạy thật nhanh. Tôi biết rằng tôi không thể theo kịp anh ấy trong tình trạng này. Frankie, tôi thì thầm một cách tức giận với anh ấy. Anh ấy quay đầu nhìn lại tôi. Tôi chỉ vào cổ chân của mình và nhăn nhó. Tôi không thể tiếp tục chạy được. Vậy thì chúng ta tốt hơn là tìm một nơi để ẩn nấp, anh ấy nói, nhìn lại. Tên lính đầu tiên đã đến phía dưới cầu thang. Thời gian của chúng tôi đang cạn kiệt. Tôi nhìn sang bên trái và thấy một cánh cửa ngẫu nhiên với số 372 được sơn trên đầu. Tôi cảm nhận được sự lạnh lẽo của cánh cửa khi nó đã xoay và mở ra. Dựa vào những gì tôi đã thấy ở nơi này, tôi không mong đợi những thứ đầy kinh dị sẽ ở bên trong. Có lẽ là những xác chết hoặc nạn nhân của các cuộc thí nghiệm dân chủ, hoặc cũng có thể chúng là những binh lính không mặt. Với sự nhẹ nhõm, tôi thấy toàn bộ căn phòng đáng lẽ phải chứa đầy những thiết bị của phòng thí nghiệm, vậy mà lại hoàn toàn trống trơn. Mọi thứ vẫn còn mới tinh, không có bụi bẩn được phủ kín lên những tấm thép sáng bóng của máy móc. Lớp sơn màu đỏ tươi đó đã phủ kín bề mặt của sàn, trần và tường. Frankie nhanh chóng đi qua phía sau tôi, im lặng đóng cửa. Anh ấy cố gắng tìm kiếm bất kỳ loại khóa nào, nhưng không có gì cả. Mẹ kiếp, tôi nói, cảm giác lo lắng dâng cao khiến tôi cảm thấy như một con vật bị mắc kẹt. Không có ổ khóa, chúng ta nên chắn cửa không? Nhưng đã quá muộn rồi, tôi nghe thấy tiếng bước chân đều đặn của những đôi giày bốt dẫm trên sàn ngoài kia. Tôi quay lại để trốn, nhưng chỉ nhìn thấy Frankie đã biến mất giữa những thùng thép lớn và các thiết bị hóa học. Tôi chạy đến góc phòng một cách điên cuồng, tìm kiếm thứ gì đó để núp phòng trường hợp họ đi vào trong. Trong sự vội vã, tôi đẩy ngã một ống thủy tinh và khoảnh khắc ấy, tôi đã tự làm tổn thương chính mình. Tôi thấy nó rơi chậm chạp, dây thần kinh tôi căng ra, nhưng cơ thể tôi không di chuyển đủ nhanh để nắm lấy nó. Tay tôi vươn tới, như có một ý thức riêng, cố gắng nắm bắt ống thủy tinh giữa không trung, nhưng nó lại trượt qua ngón tay của tôi. Một lúc sau, nó đâm mạnh xuống sàn. Tôi hít thở hổn hển, sửng sốt nhìn vào những mảnh thủy tinh lấp lánh rải rác trên sàn. Mặc dù điều này đã xảy ra cách đây vài năm, nhưng cái cảm giác hốt hoảng và kinh hãi khi thấy ống thủy tinh rơi vẫn mãi trong tâm trí tôi, như một trong những khoảnh khắc tồi tệ nhất trên đời. Và nó sẽ dẫn đến một trải nghiệm cực kỳ tệ hại, hơn bất cứ điều gì mà tôi từng gặp phải trong thành phố chết chóc này. Sau vài giây, tôi nhận ra rằng tiếng giày bốt đã ngừng bước ngoài cửa. Vài giây nữa trôi qua, cánh cửa mở tung, tôi cảm thấy có vẻ như cuộc đời tươi đẹp của tôi đã kết thúc. Tôi đứng im giữa căn phòng như một con nai bị ánh đèn chiếu vào mắt. Tôi quay người chạy trốn. Rồi tôi bắt đầu la lên. Trời ơi không! Tránh xa tôi ra! Tôi hét lên. Đừng chạm vào tôi! Những người không mặt nắm lấy tôi, hàng chục người từ từ tràn vào căn phòng. Những hộp sọ không có nét gì đặc biệt, lấp lánh dưới ánh đèn huỳnh quang sáng. Sau một lúc, ánh sáng xanh kinh tởm dường như tràn vào phòng cùng họ, giống như một thứ đầy gớm ghiếc theo sau vậy. Làm ơn! Tôi van xin, cố gắng hết sức chỉ để van nài. Nhưng họ không có sự nhượng bộ. Họ lôi tôi ra ngoài, cột cánh tay của tôi về phía sau lưng, buộc tôi vào một tư thế cực kỳ đau đớn. Đừng giết tôi thậm chí không phải người ở đây. Tôi cầu xin khi họ kéo tôi vào hành lang, mùi của ozone lan tỏa xung quanh bọn họ, hòa quyện với mùi hóa chất tạo ra một thứ mùi thực sự khó chịu. Tôi nhìn thấy tướng Matheson đang đứng trước tôi, chắc chắn đó là hình bóng trong trí nhớ của tôi. Không thể nào nhầm lẫn được. Không giống những người khác, ông ta mang đến một sự hiện diện rõ ràng, và bọn họ nhìn ông ta như một người lãnh đạo vậy. Ngay khi đến gần ông, những tên lính buông tay tôi, để lại tôi đứng trước mặt ông ta, chờ đợi cho số phận của mình. Toàn bộ cơ thể của tướng Matheson tỏa ra thứ ánh sáng kinh tởm đó, nhưng khuôn mặt của ông ta vẫn nguyên vẹn. Da ông ta dường như đã thay đổi, chúng trông như một viên đá màu trắng vậy. Ánh sáng xanh chảy ra từ mỗi centimet của cơ thể ông, nhưng đôi mắt lạnh lùng, màu xanh da trời đó mới là điều tồi tệ nhất. Đôi mắt màu xanh tỏa ra cái thứ kinh tởm ấy, và nó dường như chảy xuống từ đồng tử của ông ấy, giống như dòng nước chảy cuồn cuộn. Chỉ cần nhìn vào ông ta đã làm tôi cảm thấy buồn nôn và cơ thể tôi dần yếu đi, như thể ánh sáng ấy, bằng một cách nào đó, chúng rất độc.
Ông ta vẫn mặc bộ quân phục trắng tinh khiết của mình, một cái nón đen trắng với biểu tượng của số 7, ngược với một đường chéo qua nó. Trong thắt lưng, tôi thấy một khẩu súng lục, tương tự như cái tôi đã đánh cắp và được giấu trong quần áo của tôi. Khẩu súng lục. Tôi đã gần như quên mất nó trong lúc thoát khỏi cái thành phố đầy kinh hoàng này. Tôi quay đầu lại, mong đợi thấy Frankie bị kéo ra khỏi phòng sau lưng tôi, nhưng không có bất kỳ dấu vết nào của anh ấy. Những tên lính kia cuối cùng rời khỏi phòng và đóng cửa. Họ đứng xung quanh tôi, tạo thành một vòng tròn. Tướng Matheson và tôi ở giữa, hai người đàn ông trông rất khác nhau giữa vô số quái vật không mặt. Tên cậu là gì? Tướng Matheson hỏi tôi một cách lịch sự. Khuôn mặt ông ta thờ ơ và không hề biểu lộ cảm xúc dù chỉ một chút. Tôi tên Jason, tôi nói. Và cậu có biết ta là ai không? Ông ta hỏi. Tôi gật đầu, cảm thấy có vẻ như điều này không thật chút nào. Ánh mắt của những tên lính nhìn chằm vào tôi, giống như đang đợi người lãnh đạo của họ ra lệnh vậy. Tốt đấy, ông nói, rồi nhìn đi chỗ khác. Ông ta trông hoàn toàn thoải mái, yên bình. Có vẻ như ông ta thực sự là một kẻ không có chút nghi ngờ nào đối với tôi, thậm chí ngay cả trong cuộc trò chuyện của tôi và ông ấy, khuôn mặt ông dường như tỏa ra sự tự tin điên cuồng đó. Làm ơn, thưa ông, tôi bắt đầu van xin, tôi không phải là người của thế giới này. Tôi bất đắc dĩ phải đến đây chỉ vì tôi đã bị một kẻ điên nào đó mang tôi đến đây. Tôi không thuộc về nơi này, thực sự không. Tướng Matheson trầm ngâm một lúc lâu, toàn bộ hành lang rơi vào im lặng. Ông ta cân nhắc từng lời một cẩn thận, và trong một khoảnh khắc, tôi có thể thấy ông từng là một nhà chính trị vĩ đại trước khi trở nên như thế này. Chắc chắn, ông ta không phải là một con người bình thường trong tình trạng hiện tại, trông ông không khác gì Forrest hoặc những tên lính. Chúng ta không có sự lựa chọn nơi mình sinh ra, ông ta đáp. Khi ta còn là thủ tướng, là người lãnh đạo của một siêu cường quốc với lực lượng quân sự vĩ đại nhất chưa từng thấy, ta đã nghe nhiều ý kiến phản đối tương tự từ những người khác, giống như khi quê hương của ta bị ném bom bởi Trung Quốc và ta bị buộc phải đi đến những đống đổ nát. Những người còn sống sót đã hỏi ta tại sao điều này đã xảy ra, tại sao thị trấn nhỏ của họ lại xảy ra những điều kinh hoàng như vậy. Ta chỉ biết rằng nó đã diễn ra như vậy chỉ vì bạn bè và gia đình của ta vẫn sống ở đó. Nhưng ta nên nói gì với họ bây giờ? Đôi khi, Thượng Đế đặt chúng ta vào những tình huống khủng khiếp như thế để chúng ta có thể phát triển, giúp chúng ta tạo ra một ý chí sắt thép và cứng rắn. Sau đó, chúng ta mới có thể vượt qua mọi khó khăn. Những cuộc vật lộn để sinh tồn chính là nguồn gốc của sự mạnh mẽ bên trong con người. Những người không chiến đấu trong thế giới này, họ sẽ không bao giờ có thể đạt được điều gì đó to lớn. Đây là một quy luật tất yếu. Tất cả những người không muốn chiến đấu đều là những người đã từ bỏ quyền được sống của họ. Trong thế giới này, sự lựa chọn tự nhiên chính là sự thật duy nhất. Nhưng ta sẽ nói cho các người biết một cách trung thực. Mỗi khi ta ngủ, ta luôn mơ thấy quê hương của mình. Ta thấy những ti tể trái đen của trẻ em trên đường. Bên cạnh những tòa nhà chung cư đổ nát, chúng vẫn đưa tay lên trời, như mong muốn ai đó sẽ kéo chúng ra khỏi đám cháy. Mùi khói và gỗ cháy dày đặc đến nỗi ta có thể ngửi thấy nó trước khi bước vào nơi đó, từ xa cả cây số với cửa sổ mở ra. Trong những cơn ác mộng của ta luôn thấy mình với những con người đó, những người đã cheat và những đứa trẻ của họ đã bị cháy đen. Bọn ta ở trong tầng hầm của một tòa nhà nào đó, cố gắng tránh xa khỏi đám cháy điên cuồng, cố ngồi thấp xuống để tránh bị khói đen dày đặc cuộn lên. Ta nhớ rõ, ta đã nghẹt thở, đau khổ và té ngã trên những ti tể cháy đen. Và rồi sau đó, ta bỗng tỉnh giấc. Nhiều ngày trôi qua trong một chu kỳ không ngừng nghỉ. Mỗi ngày ta củng cố sự thật không thể thay đổi mà ta đã hiểu từ lâu. Không hề có sự sắp đặt ngẫu nhiên trên thế giới này. Ta đang trải qua những thử thách này để tăng cường sức mạnh bản thân trước cái cheat và sự tàn phá tất yếu đang chờ đợi phía trước. Thiên Chúa đã dẫn cậu đến đây và Ngài cũng đã chọn thành phố đó để hủy diệt. Ngài ấy cũng đã chọn thị trấn Rusty cho chính quả bom phản vật chất ấy. Tướng Matheson tuyên bố trang trọng. Mỗi một sự kiện đều diễn ra với một mục đích, đó chính là mở đường cho sự ra đời của một thế giới mới, như Phượng Hoàng tái sinh từ đống tro tàn của chính mình vậy. Ta sẽ luôn tuân theo ý muốn của Thiên Chúa, kể cả khi nó dẫn đến cái chết của ta. Với lời tuyên bố đó,
Ông ta nhìn tôi một cái trước khi bước đi. Những binh sĩ di chuyển một cách mượt mà, mở lối cho ông ta đi qua đám đông, sau đó hội ngộ lại xung quanh ông. Khi ông tiến đến gần nhất với những tên lính cuối cùng, ông dừng lại. Đưa hắn đến hang đầu lâu, ông ra lệnh, rồi biến mất khỏi tầm nhìn khi các binh sĩ tụ tập xung quanh tôi. Bọn họ bắt giữ tôi mà không hề do dự. Họ dẫn tôi đi dọc theo hành lang dài đến vô tận, cuộc hành trình ngắn ngủi mà tôi cứ cảm giác như đã trôi qua hàng giờ rồi. Mặc dù đôi lúc sẽ có những thứ không may mắn vẫn đang rình rập và chờ đợi tôi, nhưng tôi không thể không cảm thấy kinh ngạc trước sự to lớn của nơi đây. Không thứ gì có thể so sánh với sự rộng lớn của cái hành lang duy nhất này, kéo dài hàng dặm và có hàng nghìn phòng phân nhánh hai bên. Cái cổ chân bị đau vẫn làm tôi khổ sở, nhưng mỗi khi tôi đi chậm lại, một binh sĩ sẽ lặng lẽ đẩy tôi về phía trước. Tôi té 2 lần, vẻ mặt đầy đau đớn khi đầu gối và tay chạm đất, nhưng họ lại kéo tôi đứng dậy và tiếp tục dẫn tôi đi về phía trước. Họ dường như không bao giờ nói chuyện, giống như đang diễn một vở kịch câm vậy. Tôi không biết liệu họ có khả năng nói chuyện hay không, hay liệu họ chỉ là những con hình nhân vô tri vô giác, tuân theo ý muốn của tướng Matheson, hay là thứ gì đó đã chiếm lấy cơ thể và tâm trí của họ. Sau một thời gian, hành lang bắt đầu thay đổi, và tôi nhận ra mình có thể nhìn thấy cuối hành lang. Một miệng núi lửa khá sâu, được chứa đầy dung nham đang sôi sục xa xa trước mặt tôi. Phía bên kia, những bức tường và căn phòng biến mất vào một hang động, trông như hang đá vậy. Kết cấu đối xứng của hành lang được kết thúc bằng những mảnh gỗ vỡ của cánh cửa bị phá hủy và kim loại tan chảy. Ánh sáng nhợt nhạt kia đã lan ra khắp hang động, mạnh mẽ và sáng rực hơn khi chúng tôi tiếp tục đi về phía trước. Tôi nhìn thấy những mảnh đá và nhũ đá qua ánh sáng, giống như những chiếc răng trong cái miệng màu xanh đầy thối rữa, một cái miệng sắp nuốt chửng tôi vào bụng. Ở phía trước, nơi chuyển giao từ hành lang sang hang động mà tướng Matheson đang đứng ở đó, bây giờ đang cười toét toét. Ngay khi nhìn thấy tôi, ông ta liền tiến tới. Vực đầu lâu, ông nói. Đây là nơi pháp thuật diễn ra. Ông ta dừng lại một lúc dài, trông có vẻ như đang suy tư. Cậu biết không, trước đây ta là một người theo trường phái chuyển giao nhân loại. Ta luôn nghĩ rằng loài người có thể trở thành những sinh vật cao cấp hơn với kỹ thuật gen và vi mạch máy tính. Ông ta thở dài, nụ cười phai nhạt. Ta đã ngu ngốc biết bao. Chân lý của thuyết chuyển giao nhân loại thực sự đang ở trong căn phòng này cùng chúng ta. Đó là một phát hiện vĩ đại hơn nhiều so với bất kỳ vi mạch nào được cấy ghép. Ông ta chỉ vào tất cả những thứ ở đây. Tại nơi này, có phương thuốc sẽ cứu lấy chúng ta thoát khỏi cái chết của chính mình. Đây là nơi mà thế giới mới sẽ bắt đầu, và cậu sẽ tham gia cùng ta trong cuộc đấu tranh này. Cậu sẽ trở thành một trong những binh sĩ dưới trướng ta. Với cái miệng khô khát và trái tim đập mạnh, họ đẩy tôi về phía trước vào vực đầu lâu, nơi nhân tính của tôi sẽ bị rút cạn và thay thế bằng một cái gì đó mà tôi không thể tưởng tượng. Nước mắt tôi bắt đầu chảy dài trên má khi tôi nghĩ về gia đình, nghĩ về tất cả những điều tôi muốn làm trong đời. Tôi nghĩ thầm trong lòng, có lẽ tôi sẽ không bao giờ có thể thoát khỏi nơi này. Khi chúng tôi đi từ hành lang dần về phía hang động, tôi được chứng kiến một sự pha trộn kiến trúc khá kỳ lạ. Có những phần của hang động được kéo dài đến cuối hành lang, với những mảnh kim loại uốn cong cùng những phần được sơn đỏ vẫn đang dính trên bức tường của hang động. Có vẻ như chúng đã tự nhiên mọc lên và hòa nhập hoàn toàn với hành lang phía bên kia. Tôi không thể hiểu nổi vì sao điều này có thể xảy ra được. Nhưng tôi tin rằng quả bom phản vật chất đã làm thay đổi thế giới này một cách đáng kinh ngạc. Chúng tôi bắt đầu tiến vào hố đầu lâu. Hầu hết những binh lính khác đều đã tản ra khắp nơi. Chỉ còn 2 người đứng canh chừng tôi. Một người nắm cánh tay tôi và đẩy tôi về phía ánh sáng xanh kỳ lạ bên trong hang động. Đến nỗi tôi cảm thấy bản thân chắc chắn sẽ không chịu được chúng. Miệng tôi khô khan, tim đập nhanh, da gà trên cơ thể nổi lên và tôi bắt đầu run rẩy một cách mất kiểm soát, hệt như tôi đang trong một trận động đất vậy. Tướng Matheson đã biến mất, lặng lẽ lùi vào hố đầu lâu. Tôi tự hỏi liệu bản thân có gặp lại ông ta không? Tôi nhận ra rằng nếu như tôi bị biến đổi, ông ta sẽ dần trở thành một vị thần trong mắt tôi. Và tôi sẽ chỉ là một trong những binh lính không có ý thức của đội quân của ông.
Một đội quân chỉ cần biết đến thôi cũng đã làm người ta sợ hãi. Khi chúng tôi tiến sâu vào hang động, tôi chợt nhận ra ánh sáng xanh ở trên tường, sàn và trần của hang động ấy. Ánh sáng đó đang dao động. Chúng tăng giảm một cách kỳ quái, hệt như nhịp tim của một người sắp chít vậy, làm cho mọi thứ trông có vẻ kỳ dị hơn. Bối cảnh của hang động đặc biệt kỳ lạ. Một phần kia là hang, và phần còn lại tiếp tục mở rộng trước mắt tôi khi tôi nhìn thấy các phòng như trong doanh trại quân đội và những sảnh lớn. Tôi nhìn vào phòng đầu tiên mà tôi đi qua và thấy một nhà ăn lớn. Tiếng rì rầm, lạch cạch nhẹ nhàng vang lên từ quán ăn đó, nơi hàng trăm binh lính mặc đồ đen đang ngồi ăn. Tôi lén nhìn qua một lúc trong khi bản thân bị kéo đi, cảm thấy đau đớn bởi cảm giác bị đè nặng. Chúng buộc tôi phải tiếp tục tiến về phía trước, đến tương lai mờ mịt của mình. Cảm giác kinh hoàng đến tột độ lan ra khắp cơ thể tôi khi chứng kiến cảnh những binh lính không mặt đã bị biến đổi. Bọn họ đang ăn thịt sống và thái nhỏ chúng ra. Mỗi bữa ăn ghê rợn như thế này sẽ được đặt lên một chiếc đĩa bằng thép. Tôi nhìn thấy những phần cơ thể được cắt lìa một cách gọn gàng. Phần khuôn mặt cùng với má và lưỡi bị mất. Chúng đã chỉ rõ sự tàn bạo và đáng kinh tởm của việc ăn thịt đồng loại. Phía sau khu vực nấu ăn, có một người trong trang phục đầu bếp với vẻ ngoài khá mập mạp, khuôn mặt tròn và hồng hào. Mũi hắn trông khá giống một con bò, liên tục thở mạnh và khạc nhổ xung quanh. Hắn ta dùng một con reo phay lớn để thái nhỏ thêm nhiều phần của các cơ thể. Mờ áo bắt đầu phun lên trần nhà và bức tường phía sau hắn ta mỗi khi con reo phay trong tay hắn hạ xuống, làm vỡ xương và cắt xẻ một cách nhanh chóng, hệt như việc cắt một miếng bơ vậy. Tôi cảm thấy cứ như mình đã bước xuống tầng 18 của địa ngục. Làm sao để có thể sống sót trong một nơi như thế này? Liệu sẽ có ai muốn tiếp tục sống trong một thế giới đã bị tàn phá đến mức độ này, hay trong một thành phố tan hoang và chít chóc như vậy? Nhưng ngay cả khi tôi chịu nhìn vào nỗi kinh hoàng đến thấu xương ấy, tôi chợt nhận ra bọn họ có thể nói chuyện. Tất cả dường như nói cùng một lúc, họ bắt đầu lẩm bẩm trong tiếng thì thầm. Những cái miệng đầy xương sẩu di chuyển lên xuống và các cơ bên dưới cũng co giãn theo. Nhưng khi âm thanh lọt đến tai tôi, nó không giống những từ ngữ ngoài kia, mà thay vào đó, nó trông như tiếng rít của loài rắn, kết hợp với tiếng chát, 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 nhịp nhàng của con reo phay ở phía sau. Tôi thấy những người đàn ông kỳ lạ giống heo đó ở khắp nơi trong hang động rộng lớn này. Đôi khi bọn họ kéo những cái xéc gầy gò, có thể là đàn ông, hoặc cũng có thể là phụ nữ, thậm chí là trẻ em. Điểm chung là hầu hết tất cả bọn họ đều trần truồng, khuôn mặt bị vặn vẹo trong sự kinh ngạc và đau đớn. Dấu vết tra tấn vẫn hiện rõ trên nhiều thi thể, đặc biệt là những vết cắt ấy sâu đến tận xương, kèm với vết bỏng trên khuôn mặt và mắt của những con người đáng thương ấy. Bọn chúng lôi các xác chết về phía quán ăn rồi đem đến khu vực nấu ăn. Sau khi xong việc, chúng thở hổn hển và bắt đầu cào nhào mỗi khi đi ngang qua nơi đây. Những tên lính không mặt ấy áp giải tôi đến cái hang động kia, nơi chứa đựng những ác mộng đầy kinh hoàng. Họ vặn tay tôi ra phía sau, buộc tôi phải cúi người và bước đi thật nhanh, mặc kệ vẻ đau đớn vẫn đang hiện rõ trên gương mặt tôi. Tôi tự hỏi liệu Frankie có còn sống không, hay anh ấy cũng sẽ bị đưa đến đây và chứng kiến bản chất thật sự của hố đầu lâu này. Sau khi bước qua hành lang, tôi bắt đầu bước vào một căn phòng khổng lồ với những nhũ đá và cột đá cao gần 10 mét nhô lên từ sàn và rủ xuống từ trần. Chúng sắc bén như gai nhọn và mỏng như bút chì. Những bức tường dường như rung rinh khi những tấm màn chứa đựng ánh sáng xanh được phát ra từ sàn và trần lướt qua. Chúng xoáy và chuyển động như một cơn lốc. Tôi thấy những chiếc lồng chất đầy dọc theo các bức tường. Bên trong đó là những người trần truồng và đói khát. Một vài người trong số họ khóc lóc và rên rỉ khi thấy tôi. Họ giơ cánh tay gầy guộc như bộ xương ra, giống như hy vọng rằng tôi có thể cứu lấy họ. Điều này hệt như một đứa trẻ cầu xin mẹ mình vậy. Những con người đáng thương trong những chiếc lồng kia kêu lên. Đôi mắt họ lảo đảo. Những vết thương trên cơ thể họ đang bị nhiễm trùng và chảy mủ. Trên cơ thể bọn họ, tôi thấy những vết sưng tím, bầm dập, thậm chí còn có thể dễ dàng nhìn thấy xương chân và xương tay nổi lên qua da. Những vết rách trên da thịt bọn họ đã trở nên thối rữa. Hàng nghìn người đều bị bắt đến nơi đây. Cái thứ ánh sáng chít tiệt ấy chiếu qua mỗi người và soi sáng vào những góc tối nhất. Mùi của bệnh tật và cái chít quá nhiều,
dày đặc đến nỗi tôi có thể cảm nhận được vị của nó. Sau tiếng kêu rên thảm thiết của những con người bị tra tấn và giữ ở đây, tôi nghe thấy một tiếng rít rõ ràng, giống như tôi đang đứng trên dây điện cao áp vậy. Tôi cảm nhận được chúng một cách rõ ràng và mãnh liệt, và nó càng trở nên dữ dội hơn khi tôi đi sâu vào trong căn phòng, bước qua chiếc lồng cuối cùng. Mùi ozone dần áp đảo tôi khi chúng tôi đi vào sâu hơn. Cái thứ mùi ấy được kết hợp bởi mùi mốc meo và mùi hôi của lưu huỳnh. Tôi bắt đầu cảm thấy quá tải khi ngửi phải chúng. Thậm chí, có lẽ là từ trước đến nay, tôi chưa bao giờ ở trong tình trạng tồi tệ đến thế này. Giữa căn phòng ấy, những bàn đá được phủ đầy mờ áo ở phía trên. Một số phần đã khô và sần sùi từ lâu, trong khi nhiều phần khác vẫn còn khá tươi mới và ướt át. Chúng là những hồ nước chứa đầy mờ áo đỏ rực, nhỏ giọt từ chỗ hiến tế. Nó làm tôi nhớ đến một bàn hiến tế của người Aztec. Tướng Matheson đứng cạnh một trong những cái bàn đá. Ông ta cầm trên tay một con reo sắc bén với vẻ ngoài hung ác. Lưỡi reo có lẽ được làm bằng một loại thủy tinh màu đen, đầu lưỡi khá mỏng, cùng ánh sáng nhẵn bóng lộ ra, tay cầm được làm từ xương khắc thành hình sọ người. Ông ta mỉm cười khi nhìn thấy tôi. Gương mặt trắng như thạch anh ấy đang tỏa sáng với ánh sáng xanh đó. Dường như nó đang bao quanh, ôm lấy ông ta. Thứ ánh sáng ấy tỏa ra từ mọi lỗ chân lông trên người ông ta khi tôi đến gần hơn. Hai tên lính không mặt bắt đầu cột chặt tôi vào bàn. Bọn họ đặt một tấm vải da quanh cánh tay và chân tôi, rồi lại dùng một miếng vải khác nhét vào miệng tôi. Sau đó, tướng Matheson từ từ nghiêng lưỡi reo xuống gần khuôn mặt tôi. Ắt hẳn chúng sẽ khá đau đớn đấy, ông ta nói và mỉm cười. Nhưng nó là mở đầu của quá trình biến đổi. Tất cả những người vĩ đại đều phải trải qua những nỗi đau kinh khủng. Đó là một quy luật vĩnh cửu. Tôi nhắm chặt mắt, chờ đợi lưỡi reo chạm vào. Chúng sẽ bắt đầu lột da trên khuôn mặt tôi, chỉ để xé bỏ chúng. Sau đó mới bắt đầu quá trình biến tôi trở thành một trong những tên lính quái dị sẽ ăn thịt người sống và thực hiện những tội ác mà không hề suy, nghĩ hoặc có bất kỳ cảm xúc nào. Mày nghĩ mày đang làm gì vậy? Một giọng nói lẩm bẩm từ phía bên kia của căn phòng. Tôi mở mắt và quay đầu lại, thấy Foras đứng ở đó. Làn da trắng sáng của hắn ta được ánh sáng của căn phòng tô điểm một tông màu xanh lá cây. Việc này có liên quan gì đến mày, thưa giáo sĩ Foras? Tướng Matheson hỏi một cách lạnh lùng. Tao đã đưa tên này đến đây. Hắn ta la lên, giọng của hắn nghe như không phải của một con người. Chúng được khuếch đại, vang vọng trong một hang động khá rộng lớn. Đây là linh hồn của tao, không phải của mày. Tướng Matheson nhìn xuống tôi. Đôi mắt của ông ta như đang phát ra ngọn lửa của sự tức giận. Có đúng là vậy không? Ông ta hỏi tôi. Tên điên này đã đem cậu đến đây sao? Hắn không phải là người, tôi thì thầm. Vẫn còn sợ hãi, đang trực chờ cái cảm giác đau đớn của lưỡi reo sẽ cắt xuống tôi bất cứ lúc nào. Đúng là có, hắn đã đưa tôi đến đây. Điều đó là sự thật. Hắn bắt cóc tôi và tôi đã trốn thoát khỏi hắn ta. Tôi nghĩ rằng hắn đang có ý định giết chết tôi. Dù thế nào đi nữa, đây là khu vực của tao và nó được bảo vệ bởi binh lính của tao. Tao yêu cầu mày rời đi ngay lập tức, Foras à. Đừng làm tao tức giận. Binh lính của tao sẽ đến bất cứ lúc nào và tao sẽ giết chết mày ngay lập tức nếu mày dám can thiệp đến việc này. Chuyện của tao là chuyện riêng của chính phủ và tao là người đứng đầu. Ý chỉ của tao là tuyệt đối. Foras cười. Đã đến lúc mày sẽ phải chôn thây bởi chính những lời nói ngớ ngẩn của mình. Nếu mày cố gắng tấn công tao, tao sẽ giết mày và lũ binh lính rác rưởi ấy. Tao không cần phải hành hạ những cái xác kia chỉ để có được quyền lực đâu. Tướng Matheson à, tao không yếu đuối đến vậy. Đôi mắt của tướng Matheson toát ra sự ngạc nhiên trước những lời lăng mạ này. Lính đâu? Mau giết thằng khốn đó đi. Ông ta hét lên. Giết hắn ngay bây giờ, ta muốn đầu của hắn được đặt trên dĩa rồi, đem lên trước mặt ta. Những binh lính trong bộ đồng phục màu đen lao vào. Một vài người trong số họ đeo mũ bảo hiểm với hình ảnh đáng sợ của hộp sọ đầy mờ áo được vẽ trên đó. Nhiều người cầm sờ úng, còn một số khác mang theo sờ úng phun lửa hoặc là pháo. Họ không hề sợ hãi, mà thay vào đó lao thẳng về phía Foras. Tôi kinh ngạc khi thấy Foras nhìn chằm chằm vào hàng chục người đàn ông đang lao về hướng hắn ta với ý định giết chết hắn. Hắn ta rút ra một viên đá màu đen từ túi áo. Tôi liền lập tức nhận ra nó.
Đó là viên đá mà hắn đã dùng để hút đi linh hồn của một cậu bé bị biến đổi mà chúng tôi đã gặp trong thành phố. Đó cũng là viên đá mà hắn ta dùng để theo dõi tôi. Hắn ta ném nó đi một cách nhàm chán, không vội vã hay hoảng loạn, cũng không hề có một chút dấu hiệu nào của việc bộc lộ cảm xúc. Hắn nói một vài từ khá thô lỗ bằng một thứ ngôn ngữ lạ mà tôi chưa từng nghe qua khi viên đá văng lên không trung. Rồi đột nhiên, nó bỗng phát nổ thành một đám ánh sáng chói lọi. Nhìn vào nó gần như khiến tôi đau mắt, nhưng tôi vẫn tiếp tục cố chấp quan sát, bị mê hoặc bởi cảnh tượng kỳ ảo này đang diễn ra trước mắt. Các binh sĩ đã bắt đầu tấn công bằng vũ khí của họ, và rồi đạn nổ tung, trải ra khắp tường và sàn nhà. Tướng Matheson chửi rủa và bắt đầu chạy ra khỏi phòng, hướng đến một cánh cửa bằng kim loại khá lớn được tích hợp vào bức tường không xa. Một quả pháo nổ tung, sức nóng của nó lan ra chỉ cách đó khoảng hơn 10 mét. Nhưng tôi bỏ qua sự hỗn loạn đó và nhìn chăm chú vào Foras. Tôi biết rằng bản thân sẽ chẳng thể làm được gì nếu có một viên đạn nào đó bất chợt lạc về hướng tôi. Ánh sáng bắt đầu mở rộng, từ một chấm nhỏ thành một dải đường kính khoảng 3 mét. Nó trông giống như ánh nắng mặt trời của vùng nhiệt đới, được chiếu ra từ một khe hở không gian hiện lên bên trong căn phòng. Những cái xúc tu kỳ lạ bắt đầu vươn ra, lung lay như những cánh tay mù mịt. Chúng có màu tím u ám với những chiếc chóp đen nhọn như lưỡi reo nhô ra phía trước, giống như chân của một con nhện độc. Những chiếc chóp này mở và đóng liên tục trong những làn sóng nhanh chóng. Những xúc tu tiếp tục vươn ra, từ 3 mét đến 6 mét, rồi chúng bắt đầu bao quanh các binh sĩ và siết chặt bọn họ. Tôi nhìn thấy những chiếc chóp cắn vào da họ và bắt đầu hút mờ áo từ cơ thể họ. Khoang miệng của những binh sĩ mở ra, nhưng chỉ có những tiếng la hét câm lặng. Một loạt các xúc tu vươn ra, và sớm thôi, Foras đứng một mình giữa những xúc tu lạ lùng từ một chiều không gian khác, nhìn vào công việc của mình và mỉm cười. Hắn ta dường như hoàn toàn quên mất tôi. Mỗi một giây lại có thêm nhiều binh lính tràn vào. Bọn họ bắn sờ úng và pháo, ném cả lựu đạn. Nhưng những xúc tu sẽ bao quanh họ và hút hết mờ áo từ cơ thể họ chỉ trong vài giây. Tiếng nổ và sức nóng cùng với ánh sáng làm tôi choáng váng và tối sầm mặt mũi. Tôi run rẩy, không kiểm soát, cảm thấy mình sẽ chít bất cứ lúc nào. Tôi nghe thấy một tiếng thì thầm nhẹ nhàng từ phía sau. Suýt tí nữa đã khiến tim tôi nhảy ra khỏi lồng ngực luôn rồi. Quay đầu lại, tôi nhìn thấy Frankie đang ngồi đó, cầm một con reo găm bạc rất sắc bén. Chúng ta phải đưa cậu ra khỏi đây, anh ấy nói, cắt những miếng vải da đang trói tôi vào bàn. Tôi biết giờ chúng ta đang ở đâu. Hành lang dẫn ra khỏi đây giao với Veriden. Tôi chưa từng nghĩ chúng ta đi xuống sâu như vậy trước đây, và bây giờ tôi nghĩ cậu đã biết vì sao. Trong vài phút, anh ấy đã giải thoát tôi. Tôi nhanh chóng nhảy xuống từ bàn và bám theo anh ấy, quay đầu nhìn lại, thấy Foras ném một quả cầu đen khác vào không trung khi hàng trăm binh sĩ chạy ra từ hành lang lộn xộn và các phòng ngủ xung quanh. Vô số xác người nằm rải rác trên sàn và tôi thấy ít nhất 30 xúc tu đang vươn ra, một số vươn lên tận trần nhà hoặc hàng trăm mét dọc theo hành lang. Tôi run rẩy bám theo sau Frankie. Chúng tôi đi qua hết phòng này đến phòng khác, nơi những gã đàn ông người nửa lợn đang xẻ xéc, treo chúng lên trần nhà như thợ săn đang chuẩn bị thịt nai. Tôi thấy những tấm da được xếp thành đống, vứt ở các góc, phẳng và xếp chồng lên nhau. Tôi ngửi thấy mùi thịt nướng, mùi thơm ngon của các loại thảo mộc và gia vị bay ra khỏi phòng. Sau khi chạy suốt 20 phút mà không gặp rắc rối gì, tôi kinh hãi khi thấy một nhóm người lợn đang di chuyển xuống hành lang, trang bị những chiếc rìu cao và những con reo cắt thịt to lớn, dính đầy mờ áo. Chúng khịt mũi và bắt đầu la hét khi nhìn thấy tôi và Frankie. Frankie dừng lại, rút ra một con reo găm bạc từ trong bộ quần áo rách nát của mình. Anh ấy quay sang tôi. Cậu đã sẵn sàng chiến đấu chưa? Anh nói, ánh mắt lấp lánh. Anh ta nở một nụ cười ác nghiệt với tôi. Khuôn mặt đầy sẹo của anh ta nhăn lại khi sự phấn khích của trận chiến và cơn khát mờ áo ngày càng dâng cao. Tôi biết vì tôi cũng có cảm giác tương tự như vậy trong lồng ngực. Dừng lại, những người lợn hét lên. Đầu hàng đi, nếu không bọn tao sẽ xẻ thịt bọn mày thành từng mảnh và cho chó ăn. Tôi với tay lấy khẩu sở úng lục ổ quay trong túi, rút nó ra. Tôi biết tôi chỉ có 8 viên đạn. Tôi đếm số người lợn. Một luồng adrenaline chạy khắp cơ thể tôi. Mọi thứ dường như chậm lại, phản xạ của tôi nhanh hơn rất nhiều. Trong giây lát,
Tâm trí tôi nói với tôi, 10 đứa. Chà, điều đó không tốt chút nào, tôi tự nghĩ. Tôi bắt đầu bắn, nhắm vào đầu hoặc tim. Những người lợn lao tới tôi, vung vẩy vũ khí, đôi mắt nhỏ nheo nheo của chúng lóe lên một tia cuồng tín. Khuôn mặt tròn trịa của chúng đỏ bừng và đẫm mồ hôi. Thậm chí từ đây, tôi có thể ngửi thấy mùi cơ thể bao quanh chúng, giống như ruồi vây quanh xác chít. Tên đầu tiên bị bắn nổ tung đầu trong một màn xương mờ áo và mảnh xương vỡ vụn. Hắn vẫn chạy thêm vài bước, cơ thể không đầu của hắn vẫn theo những xung động thần kinh ngẫu nhiên còn hoạt động trong hệ thần kinh đã bị phá hủy. Sau đó, cơ thể hắn sụp xuống, trượt về phía trước, chiếc reo chặt thịt văng ra khỏi bàn tay đang mở của hắn. Tên thứ hai bị tôi bắn trúng ngực. Hắn ôm lấy tim, mắt mở to khi ngã sang bên, tông vào một tên khác khiến hắn ngã nhào. Chiếc rìu lớn bay qua sàng đá. Chúng tiếp tục lao đến và tôi tiếp tục bắn. Giết được 7 tên và làm bị thương một tên khác. Hắn đang kéo lê mình trên sàn với một lỗ lớn ở chân, mờ áo chảy ra theo nhịp đập của tim. Rồi tôi nghe thấy tiếng click của ổ đạn trống rỗng. 2 tên lợn cuối cùng đã ở trong vài bước chân của tôi và Frankie. Với một tiếng gầm, Frankie lao tới. Chúng vung reo chặt thịt vào mặt và cổ anh ta, nhưng anh cúi xuống và chém một tên ngang bụng. Tôi nhìn thấy ruột và nội tạng của hắn tràn ra như một dòng thác mờ áo. Trong cùng một động tác vung, Frankie giơ con reo lên, khéo léo cắt tên còn lại ngang cổ. Cả hai đều ngã ngửa ra sau. Tên người lợn nghẹt thở trong chính mờ áo của mình và giãy giụa, đạp chân và nắm chặt tay khi giơ lên không trung. Cố lên, Frankie nói và chúng tôi tiếp tục chạy. Cuối hành lang bây giờ đã ở trong tầm mắt và tôi rất biết ơn. Chúng ta phải ra khỏi hố đầu lâu trước khi tiếng trống vang lên. Trống gì cơ? Tôi hỏi, anh ta chỉ lắc đầu. Cậu sắp được về nhà rồi, anh bạn, anh ta nói. Cánh cửa dẫn đến thế giới của cậu đang ở ngay phía trước. Nhiều người khác cũng đã đi qua đó. Hầu hết họ không trở lại. Hầu hết họ đều cheat. Nhưng tôi cố gắng giúp đỡ những người tôi tìm thấy. Tôi cố gắng giúp đỡ bạn bè của mình. Sao anh lại tìm thấy tôi? Tôi hỏi. Tôi đã trốn và chúng không tìm thấy tôi. Tôi bò dưới gầm một cái máy nào đó trong góc. Chúng đưa cậu ra ngoài. Tôi chờ đợi và rồi tôi nhìn thấy gã trắng toát kia đang lén lút xuống hành lang và tôi đi theo. Có điều gì đó trong tôi mách bảo tôi rằng hắn có ý đồ xấu. Sau đó tôi chỉ lẻn vào và làm những gì tôi đã làm. Anh ta nhún vai, như thể việc anh cứu mạng tôi chẳng có gì to tát, hoặc thậm chí có thể đã cứu tôi khỏi một số phận còn tệ hơn cả cái chết. Ở cuối hành lang, tôi nhìn thấy một cánh cửa gỗ có vẽ một bông hoa cúc xanh trên đó. Nó đứng trước mặt tôi, sứt mẻ và cũ kỹ. Tôi mở nó ra và thấy một cầu thang đá khổng lồ dẫn lên. Nó dường như tiếp tục mãi mãi. Tôi quay lại và ôm lấy Frankie. Cảm ơn, tôi nói trong nước mắt. Anh không cần phải giúp tôi, và anh đã làm vậy. Tại sao anh không đi cùng tôi? Anh không cần phải sống trong khung cảnh địa ngục ác mộng như thế này. Anh ta chỉ lắc đầu. Tôi thuộc về nơi này, nơi gia đình tôi sống và nơi họ qua đời. Anh nói. Tôi quay lại và đóng cửa lại, leo cầu thang hàng giờ khi đến một nhà kho. Tôi thấy mình bị nhốt trong đó. Tôi đứng ở cửa, gõ và la hét hàng giờ trước khi một ông già mang chìa khóa đến và thả tôi ra ngoài. Ông ấy trông không ngạc nhiên lắm khi nhìn thấy tôi hay những bậc thang dài vô tận trong nhà kho, nhưng tôi nghĩ đó lại là một câu chuyện khác. Cuối cùng, tôi thấy mình cách xa nơi tôi bắt đầu hơn 1000 dặm trên đường đi làm về. Tôi đã gặp khó khăn khi cố gắng giải thích cho gia đình mình về việc tôi đã dịch chuyển khoảng cách đó chỉ trong một đêm. Tôi vẫn gặp ác mộng về thế giới đó, về thành phố chết chóc đó, và đôi khi tôi tự hỏi liệu Forrest có quay lại tìm tôi không? Tôi chỉ có thể hy vọng hắn đã chết trong trận chiến với đội quân xác sống. Nhưng vào những đêm khuya, khi tôi chìm vào giấc ngủ, tôi vẫn nhìn thấy khuôn mặt hắn và tôi tự hỏi